Lôi Môn. Yên Nhi, nàng yên tâm, ta nhất định lấy được Cửu Âm Trưởng chữa khỏi bệnh lạ cho nàng. Sao ngươi lại tìm được tới đây? Thẩm Thính Tuyết, ngươi đến đây làm gì? Ta đến cứu thê tử của ngươi. Ngươi sẽ tốt bụng như vậy sao? Điều kiện gì? Ngươi thần phục ta. Ngươi là cái thá gì chứ mà dám bảo ta thần phục ngươi? Đúng thật là Cửu Âm Trưởng có thể cứu vợ ta. Ngươi dùng thủ đoạn như vậy muốn ép ta thần phục ngươi? Nằm mơ. Ngoài ra ta còn tặng ngươi một hoàng giai nhất phẩm võ kỹ. Ngươi coi võ kỹ hoàng giai là bắp cải trắng sao? Tùy ý nói tặng là có thể tặng được ngay. Lời đừng nên nói quá sớm. Thẩm Thính Tuyết, có phải ngươi đã thần phục hắn rồi không? Ta chỉ là người thưởng thức phong thái siêu phàm của Lạc công tử mà thôi. Ngươi Yên Nhi, Yên Nhi, nàng thế nào rồi? Đình ca, có phải ta sắp quy tiên rồi không? Yên Nhi, đừng nói bậy, ta sẽ không để nàng bỏ mạng đâu. Làm phiền ngươi, mau lấy Cửu Âm Trưởng ra, cứu vợ ta Yên Nhi. Cửu Âm Trưởng không cứu được nàng ta. Không thể nào, ngươi nói dối. Lạc công tử, có còn cách nào khác không? Đương nhiên là có. Yên Nhi, nàng thế nào rồi, Đình ca? Ta cảm thấy toàn thân không còn nóng như vậy nữa. Ta tạm thời áp chế được bệnh tình của nàng, nhưng muốn chữa trị tận gốc thì còn phải điều trị lâu dài. Cho nên đa tạ là công tử đã cứu giúp ta. Lôi Đình nguyện thần phục ngươi, chỉ mong người có thể hoàn toàn chữa khỏi cho vợ ta. Rất đáng dạy bảo. Kẻ có thể khiến Thẩm Thính Tuyết thần phục, ta muốn xem thử có bản lĩnh lớn bao nhiêu. Tiêu Gia Môn, Giang Mạn, người có được cơ duyên lớn rồi. Các vị này lần lượt là tông chủ Liệt Hỏa Tông, các lão Thánh Kiếm Tông, tông chủ Hợp Hoan Tông. Bọn họ hạ mình đến đây là coi trọng thiên phú tu hành của ngươi, muốn mang ngươi vào con đường tu hành. Giang Mạn, còn không mau bái tạ các vị sư tôn. Cái gì? Người muốn ta rời khỏi Tiêu Gia Môn? Đoạn Ngọc, đi theo mấy vị tôn giả này. Nha đầu, ngươi có thể được chúng tôi mang đi là cơ duyên lớn của ngươi, tông chủ Liệt Hỏa Tông. Trong toàn bộ Tiêu Gia Môn, chỉ có ngươi có vinh dự này. Đúng vậy đó, nha đầu, đi theo chúng ta. Từ đây, thăng lên như diều gặp gió. Đây là cơ duyên mà người thường cầu cũng không được. Tông chủ Hợp Hoan Tông, vậy ta có thể mang theo vị hôn phu sư huynh Lạc Phong cùng đi không? Láo sự, ta chờ mang ngươi đi là coi trọng thiên phú tu hành của ngươi. Các lão Thánh Kiếm Tông cũng là cơ duyên lớn của ngươi. Vậy Lạc Phong là cái thá gì cũng xứng đáng lọt vào mắt của chúng tôi. Đừng được voi đòi tiên. Nếu đã như vậy, các vị tôn giả mời về cho. Ta sẽ không rời khỏi sư huynh Lạc Phong đâu. Chán sống. Nha đầu, xem ra Đoạn Ngọc chưa từng dạy ngươi cái gì gọi là tôn ti trật tự. Đừng tưởng rằng ngươi có thiên phú tu hành là có thể làm trái ý lão phu. Thật sự chọc giận lão phu, lão phu cũng lấy mạng ngươi như thường. Ta sẽ không rời khỏi sư huynh Lạc Phong đâu. Chán sống. Tiểu tử này lại có thể đỡ được một kích chí mạng của ta. Rốt cuộc là có lai lịch gì? Sư huynh Lạc Phong, ta biết mà, huynh sẽ không sao đâu. Tiểu tử này chẳng phải đã kinh mạch đứt đoạn, tu vi bị hủy hết rồi sao? Sư muội yên tâm, có ta ở đây. Hôm nay không ai có thể mang ngươi đi. Khẩu khí thật ngông cuồng. Lão phu nếu không phải để mặt ngươi là đệ tử Tiêu Gia Môn nên mới nương tay với ngươi. Nếu đổi lại là người khác đã mất mạng mấy trăm lần rồi. Lão tặc, rõ ràng là ta không tốn chút sức lực nào đã đỡ được chiêu thức của ngươi. Ngươi sinh lòng kiêng kỵ, muốn hỏi thăm căn cơ tu vi của ta. Chút tâm tư nhỏ bọn này của ngươi, đừng tưởng rằng ta nhìn không thấu. Chán sống. Thôi được, lão phu sẽ phế bỏ tu vi của ngươi.
rồi đưa ngươi về Thánh Kiếm Tông. Lão Phu không tin, không hỏi ra được con đường tu luyện của ngươi. Các lão, không được, Lạc Phong, hắn chỉ là nhục thân cảnh, chiêu này của ngài sẽ lấy mạng hắn đó. Yên tâm, Lão Phu sẽ giữ lại mạng hắn. Tiêu Gia Môn, quả nhiên nhân tài xuất hiện lớp lớp. Chỉ là nhục thân cảnh mà lại có thể đỡ được một kiếm này của các lão. Tu vi của Lạc Phong so với trước đây càng thêm tinh tiến. Xem ra là có được cơ duyên lớn mới có được tạo hóa này. Nếu có thể đem cơ duyên lần này giữ lại Tiêu Gia Môn thì lo gì Tiêu Gia Môn đại nghiệp không thành. Đến thử chiêu này của Lão Phu. Cứ việc tới đi. Đoạn Ngọc, người muốn đối địch với Lão Phu sao? Không dám. Chỉ là chiêu này của các vị trưởng lão, e rằng sẽ lấy mạng của Lạc Phong đó. Ta mới ra tay ngăn cản. Lạc Phong, còn không mau mau xin lỗi các lão. Muốn ta xin lỗi lão tặc này sao? Ông ta còn không xứng. Chúng ta đi, được. Muốn chạy sao? Không có cửa đâu. Đứng lại. Chưa từng có ai mà Thánh Kiếm Tông không thể mang đi. Chỉ là một con kiến hôi cũng dám mơ ước người của Giang gia chúng ta. Là ai đó? Ai đang lén lút vậy? Cút ra đây cho ông. Các lão trong nháy mắt đã hóa thành cho bụi rồi. Tu vi mạnh thật. Người mạnh nhất của Tiêu Gia Môn mà cũng chỉ là Nguyên Anh kỳ bát trọng mà thôi. Giang Vô Đạo, Giang gia. Không biết hai vị đến Tiêu Gia Môn là có chuyện gì? Ta và sư huynh ta lần này đến Giang Vô Yêu Giang gia là để mang đi người của Giang gia lưu lạc bên ngoài. Giang gia là gia tộc tu tiên đệ nhất thượng cổ. Lẽ nào lũ tiểu môn tiểu hộ như các ngươi có thể đắc tội được? Đã từng xuất hiện 3 vị cao thủ tu vi độ hóa phi thăng đến thần cảnh. Là Giang gia đó sao? Đúng vậy. Giang Mạn, quả nhiên là người của Giang gia ta. Đi theo ta. Ta không muốn. Tiểu tử này chỉ là nhục thân cảnh, sao lại có sức mạnh đáng sợ như vậy? Buông móng vuốt chó của ngươi ra, thằng nhãi danh. Cút sang một bên. Mục tiêu hôm nay của ta không phải là ngươi, còn dám cản trở. Ta không ngại lấy mạng ngươi ngay tại chỗ. Muốn mang cô ta đi, ngươi cũng không nhìn xem ngươi có bản lĩnh đó không. Chán sống. Đó là cái gì? Uy áp mạnh thật. Tu vi của sư huynh ta đã đạt đến Nguyên Anh kỳ đỉnh phong. Các ngươi không phải là đối thủ của huynh ấy, còn không mau mau lui xuống. Nguyên Anh đỉnh phong chỉ thiếu một bước nữa là có thể tiến vào đại thừa kỳ. Trông có vẻ tuổi còn trẻ mà tu vi lại còn cao hơn Nguyên Anh cửu trọng của ta. Lạc Phong, không được vô lễ. Giang Mạn có thể trở về Giang gia, đó là cơ duyên của cô ta. Ta không muốn trở về Giang gia. Sư huynh Lạc Phong, ta muốn ở cùng huynh. Đừng sợ, có ta ở đây, không ai có thể mang muội đi. Tiểu tử, ta thấy ngươi có chút tạo hóa. Thế này đi, nếu trong vòng 10 năm tu vi của ngươi có thể đạt tới Nguyên Anh kỳ đỉnh phong, ta không ngại ngươi đi theo ta. Ở Giang gia bản bộ làm một đồng tử tạp dịch. Giang gia đồng tử tạp dịch, các ngươi cũng xứng. Lạc Phong, đừng ăn nói lung tung. Giang gia không phải là chỗ ngươi có thể đắc tội được. Chán sống. Sư huynh Lạc Phong, sư muội, chỗ này giao cho ta. Thân thể này là thể tu chi thể trời sinh, vừa hay có thể mượn ngoại lực để tôi luyện tu hành. Ngươi chỉ có chút bản lĩnh ấy thôi sao? Nếu ngươi đã không muốn sống như vậy, vậy ta sẽ thành toàn ngươi. Lôi đạo, Thập Hoang Lôi Động. Không đủ, thêm nữa đi. Chuyện này sao có thể? Nếu đã như vậy, Lôi đạo, Vạn Kiếm Tông diệt. Không tự lượng sức. Sư muội, chúng ta mang cô ấy đi. Không,
Sư huynh Lạc Phong, nhà đầu ngốc, ngươi đối với tiểu tử này thật là dũng tình trí thâm. Đợi khi ngươi đến Giang gia bản bộ sẽ biết, nam tử ưu tú trên đời này nhiều vô số kể. Ta cho phép ngươi mang sư muội Giang Mạn đi rồi sao? Ngươi chỉ là nhục thân cảnh, sao có thể đỡ được lôi đạo nho nhỏ, vừa hay giúp ta tu hành. Bá Vương Xoa, tiểu tử, coi như ngươi có bản lĩnh. Vừa rồi là ta đánh giá thấp ngươi. Bá Vương Xoa trong tay ta là thần khí, có thể chu thần diệt ma. Lần này ta xem ngươi có thể đỡ được không. Đây là hoàng giai tam phẩm công pháp. Chiêu này của ta tuy rằng chỉ có tam phẩm nhưng cũng đủ rồi. Sư huynh, sư huynh, huynh không sao chứ? Không ngờ thân thể được lôi điện tôi luyện qua lại cường hãn đến mức này. Chỉ là nhục thân cảnh, sao có thể đỡ được? Sư huynh, tiểu tử này có chút cổ quái. Hắn dùng là hoàng giai công pháp hiếm lạ như vậy, ngay cả hai ta cũng chỉ biết một thức. Hắn chỉ là nhục thân cảnh, sao lại biết hoàng giai công pháp? Sư huynh, huynh không cần khiêm tốn nữa, mau chóng chu diệt tiểu tử này để tránh về sau có hậu họa. Bá Vương Xoa thức thứ hai. Kim cương bất hoại. Sao có thể? Nhục thân của ngươi lại có thể chống lại Bá Vương Xoa của ta? Ngay cả Giang gia chủ cũng không chống được. Không ngờ thân thể này được lôi đạo tôi luyện thành kim cương bất hoại chi thân. Thân thể cường hãn như vậy cũng đủ để ta thi triển thần giới công pháp Kỳ Lân Quyền. Hôm nay người nhất định phải mất mạng. Sư huynh, mau dùng tuyệt chiêu thương đâu. Tiểu xảo Kỳ Lân Quyền. Kỳ Lân Quyền. Không có cánh tay kỳ lân, ta chỉ có thể thi triển nửa quyền, nhưng đối phó với hai con sâu bọ các người cũng đủ rồi. Ngươi đây là công pháp gì? Muốn học sao? Ta dạy ngươi. Tiểu tử, ngươi đừng quá cuồng. Sư huynh, tiểu tử này nhục thân quá mức quỷ dị, chúng ta vẫn nên mau chóng rời khỏi nơi này để tránh chôn thân tại đây. Tiểu tử, ngươi nhớ kỹ cho ta, ngươi đắc tội chính là Giang gia, ngươi bỏ mạng chắc rồi. Sư muội, chúng ta đi. Sư muội. Sư huynh, không sao chứ? Ta chưa từng chịu qua khuất nhục như vậy. Cục tức này thật khó nuốt trôi. Tiểu tử kia thực lực không thể khinh thường. Chúng ta mau chóng hướng gia chủ bẩm báo chuyện này. Chút chuyện nhỏ này cũng làm không xong, còn mặt mũi nào trở về Giang gia nữa. Truyền lệnh của ta, mang vạn lượng hoàng kim đến Xích Viêm lâu để bọn chúng chu diệt Tiêu Gia môn. Đoạn Ngọc, người có phải điên rồi không? Mã Quân, chỉ vào Tiêu Gia môn cũng xứng để ba thế lực lớn thần phục sao? Ngươi không muốn sống, đừng lôi kéo chúng ta cùng chịu trận. Đúng vậy. Trưởng lão, người muốn đi đâu? Lén lút thông báo cho bọn chúng sao? Đoạn Ngọc, ngươi chỉ là nguyên anh bát trọng. Hiện tại tất cả trưởng lão đều cùng ta trên cùng một chiến tuyến, vốn định giữ ngươi thêm vài ngày. Không ngờ ngươi lại gấp gáp đưa Tiêu Gia môn đi chịu trận. Từ nay về sau, vị trí môn chủ này chính là của ta. Cái gì? Ngươi cũng đã đạt tới nguyên anh bát trọng, không sai. Còn có hoàng giai tứ phẩm, phần tâm trưởng. Đoạn Ngọc, ngươi không đấu lại ta đâu. Thì ra ngươi đã sớm đầu quân cho Thánh Kiếm Tông thì đã sao? Cho nên ngươi vẫn là ở đây ngoan ngoãn chịu trận đi. Phong ấn trận, ta khuyên ngươi đừng giãy giụa nữa, nếu không ta không ngại lấy mạng ngươi đâu. Chúng ta đi. Các ngươi sẽ phải hối hận đấy. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Sao lại gấp gáp triệu tập ta đến vậy? Không biết. Nhưng mà, người xem, Phong trưởng lão sao lại ngồi lên vị trí môn chủ rồi? Chắc hẳn mọi người đã thấy rồi. Ta, lúc này, đang ngồi trên vị trí trưởng môn. Từ hôm nay trở đi, Đoạn Ngọc bị bãi miễn chức trưởng môn Tiêu Gia môn, do ta, Mã Quân tiếp nhận. Đồ nhi cung nghênh tân môn chủ. Tiêu Gia môn ở trong tay Đoạn Ngọc vẫn luôn không có tiếng tăm gì, không thể lớn mạnh. Cho nên hôm nay bản môn chủ tuyên bố một tin tức: Tiêu Gia môn sẽ đem Liệt Hỏa Tông, Thánh Kiếm Tông, Hợp Hoan Tông thu vào dưới trướng. Ai đó dám ở ngày vui lớn Mã Quân ta kế nhiệm mà ăn nói ngông cuồng, chỉ dựa vào lũ kiến hôi như ngươi cũng muốn ngồi lên vị trí môn chủ.
Mã Quân, ta cho ngươi thời gian một hơi thở. Ngươi là quỳ xuống thần phục hay là biến mất khỏi thế gian? Ta còn tưởng là một cao thủ giỏi thế nào đến, thì ra là một kẻ không dám lộ diện thật sự. Lão Phu phải xem ngươi có thủ đoạn gì mà dám ở đây ăn nói ngông cuồng. Thứ phế vật chỉ được cái hù dọa người, để ta xử lý hắn. Đây chính là tuyệt học của Hỏa trưởng lão, Huyền Hỏa trưởng. Tên này sắp bị thiêu thành cho tàn rồi. Chắc chắn không toàn thây ồn ào. Hỏa trưởng lão dù sao cũng là nguyên anh lục trọng cảnh, vậy mà lại bị đánh bại chỉ bằng một chiêu. Người này rốt cuộc là thần thánh phương nào? Thời gian một hơi thở đã hết. Nói đi, ngươi là quỳ xuống thần phục hay là quy tiên? Lão Phu hôm nay sẽ không quỳ xuống, càng sẽ không. Còn các ngươi thì sao? Là quỳ xuống thần phục hay là rước họa vào thân? Chúng ta nguyện ý thần phục. Đệ tử Tiêu Giao Môn nghe lệnh, kể từ hôm nay Tiêu Giao Môn quy phục Kỳ Lân tôn giả. Nếu có ai trái lệnh, trừ khử không tha. Vâng. Ban ngày xảy ra chuyện lớn như vậy, Lạc Phong phế vật này đã không xuất hiện. Chỉ cần ta tiêu diệt ngươi, sư muội Giang Mạn sẽ có cơ hội là của ta. Ngươi sao có thể chống đỡ được chiêu này của ta? Đệ tử của Mã Quân, sư phụ ngươi là Mã Quân ở Nguyên Anh bát trọng, ta đều có thể lấy mạng chỉ bằng một chiêu, huống chi là Nguyên Anh nhất trọng. Ngươi là Kỳ Lân tôn giả, đều là ta bị ma xui quỷ ám, xin ngươi tha cho ta một mạng. Lúc trước người lén lút tập kích ta, hại kinh mạch của ta bị hủy hết, cũng là ngươi. Không phải ta. Ngươi nghe ta giải thích, kẻ lén lút tập kích ta, từ trước đến nay ta không hề nương tay. Tiêu trừ hết lũ tiểu nhân trong Tiêu Giao Môn. Tiếp theo chính là chờ đợi ba đại tông môn thần phục. Thần Kiếm tôn giả, ngươi chờ ta thống nhất hạ tu giới, lên thượng thần giới tìm ngươi báo thù rửa hận. Tiêu Giao Môn khẩu khí lớn thật. Lục Sơn Khâu muốn ba đại môn phái chúng ta thần phục. Nghe nói là đột nhiên xuất hiện một vị Kỳ Lân tôn giả giúp Đoạn Ngọc, cô ta mới dám kiêu ngạo như vậy. Còn nữa, Giang Mạn là thượng cổ tu tiên, đệ nhất thế gian, bị lưu lạc bên ngoài. Niệm tình Giang gia, Tiêu Giao Môn chiếu cố Giang Mạn, biết đâu lần này sẽ ra tay giúp đỡ. Dù vậy cũng không thể ngồi chờ quy tiên được. Ba đại tông môn chúng ta san bằng Tiêu Giao Môn, chỉ cần không làm tổn thương Giang Mạn, đưa cô ta về Giang gia, chắc hẳn Giang gia sẽ không nhúng tay vào chuyện này. Lời này có lý. Kỳ Lân tôn giả, bây giờ Tiêu Giao Môn ba đại tông môn, các ngươi đến đây là để quy thuận Tiêu Giao Môn của ta sao? Khẩu khí của ngươi thật lớn, muốn ba đại tông môn chúng ta quy thuận Tiêu Giao Môn kẻ dưới phạm thượng. Hôm nay chúng ta phải loại bỏ Tiêu Giao Môn. Đúng, loại bỏ Tiêu Giao Môn. Loại bỏ Tiêu Giao Môn. Loại bỏ Tiêu Giao Môn. Nguyên anh kỳ đỉnh phong mà lại đến hơn 10 người. Không sao, có Kỳ Lân tôn giả chống lưng cho ta. Nhanh đến đây, Thính Tuyết Lâu. Nghe nói lần này hội đấu giá đỉnh cấp của Thính Tuyết Lâu quy mô vô cùng lớn. Những người được mời đến đều là những danh gia vọng tộc, ngày mai mới chính thức khai trương. Nhưng chỉ có khách quý mới có tư cách lên tầng cao nhất. Hôm nay cứ đi dạo quanh khu đấu giá bình thường trước đã. Chúng ta không có tư cách tham gia hội đấu giá trên tầng cao nhất. Đúng vậy, đây là cần phải có thiệp mời, trừ phi sư phụ đích thân đến. Sư muội, ta có chút việc cần phải giải quyết. Muội cứ đi dạo quanh khu đấu giá trước đi, thích gì thì cứ đấu giá cái đó. Lát nữa ta sẽ đến đón muội. Vâng sư huynh, huynh phải nhanh đó. Đoạn Ngọc, Tiêu Giao Môn hôm nay của các ngươi sẽ bị loại trừ. Kỳ Lân Chí Tôn, cuối cùng ngươi cũng đến rồi. Ngươi không sao chứ? Ngươi ra bên cạnh nghỉ ngơi đi, chỗ này giao cho ta.
Ta cho các người thời gian là 3 hơi thở, quỳ xuống thần phục, bằng không thì không một ai sống sót. Ngươi chính là cái kia, cái gì tên cẩu Kỳ Lân tôn giả. Có dám tháo mặt nạ xuống không? Không sai, tháo mặt nạ xuống đi, để lão tử nhìn cho kỹ xem ngươi rốt cuộc là như thế nào. Cái loại chuột nhát gan. Muốn ta tháo mặt nạ xuống cũng được, chỉ cần các ngươi quỳ xuống thần phục. Ăn nói ngông cuồng. Kim cương bất hoại. Công pháp này thật đáng sợ. Đây là phẩm giai gì? Ít nhất cũng phải hoàng gia ngũ phẩm trở lên. Cái gì? Các người cùng xông lên đi. Đây chính là người nói đó. Mọi người, chúng ta cùng xông lên. Đoạn Ngọc cũng là một nữ trung hào kiệt, đã nguyện ý thần phục Kỳ Lân tôn giả. Dĩ nhiên người này có chút thủ đoạn, lấy nhiều hiếp ít, còn xông lên cùng lúc. Loại hành vi đáng xấu hổ này ta từ chối. Ngươi nhát gan tham sống. Lục Sơn Khâu, ngươi lại hèn hạ như vậy. Nhiều người như vậy đối phó một người, ngươi còn biết xấu hổ hay không? Biết xấu hổ. Ta lấy mạng của tất cả các người, còn có ai biết? Còn ngây ra đó làm gì? Lên, xông lên. Chịu trận đi, để ngươi nếm thử tuyệt học mạnh nhất của Liệt Hỏa tông ta, Cửu Dương Liệt Hỏa Trường. Chỉ dựa vào ngươi mà cũng Cửu Dương Liệt Hỏa Trường, ngươi cũng không nhìn xem bộ dạng bây giờ của ngươi đi. Ngươi cũng khá trâu bò đấy. Ta muốn xem ngươi có thể đỡ được chiêu này của ta không. Chiêu này chính là hoàng giai thất phẩm công pháp Vạn Kiếm Quy Tông. Chiêu này vừa ra vô địch thiên hạ. Chỉ dựa vào chiêu này của ngươi cũng dám tự xưng là Vạn Kiếm Quy Tông. E rằng kiếm đạo tôn giả sẽ chê ngươi làm mất mặt tu kiếm đạo. Ngươi, chiêu này của ta tuy rằng chỉ có hoàng giai tam phẩm, nhưng đối phó ngươi thì vậy là đủ rồi. Chán sống. Cái gì? Kỳ Lân tôn giả lại bại rồi. Chuyện này sao có thể? Làm sao bây giờ? Ta còn không muốn mất mạng. Kỳ Lân tôn giả, Lục Sơn Khâu, ngươi lại dùng vô ảnh thần châm đánh lén. Bị ổi. Đoạn Ngọc, hôm nay chính là ngày tiêu gia môn các ngươi diệt môn. Châm này của ngươi châm vào ta còn hơn ngứa đấy. Chuyện này không thể nào. Vô ảnh châm của ta sao lại không làm ngươi bị thương? Ngươi rốt cuộc là ai? Ta cho ngươi một cơ hội, qua đây đánh ta. Ngươi có ý gì? Ý là ta đứng im cho ngươi đánh, ngươi cũng không làm ta bị thương được một chút nào. Thật quá trào phúng. Đây là kiếm bản mệnh của ta, thêm vào đó là bí pháp của Thánh Kiếm Tông. Kỳ Lân tôn giả, ta sẽ khiến ngươi phải trả giá cho sự cuồng vọng hôm nay. Chỉ là chút tài mọn cũng dám múa rìu qua mắt thợ trước mặt ta. Kiếm bản mệnh của ta, thêm vào đó là bí pháp của Thánh Kiếm Tông. Trong cảnh giới Nguyên Anh không ai dám đối đầu trực diện. Kỳ Lân tôn giả, ngoan ngoãn chịu trận đi. Ngươi quá yếu rồi. Chỉ với mấy chiêu này của ngươi, gãi ngứa cho ta còn không đủ. Chán sống. Một cái hắc gì vậy mà lại phá được kinh thiên của ta. Một cái hắc gì liền phá được thần kiếm kinh thiên của Lục tông chủ. Quá khủng khiếp. Chúng ta căn bản không thể chiến thắng hắn. Còn nói gì đến việc tiêu diệt Tiêu gia môn? Là do ta hoa mắt sao? Sao ta lại cảm thấy trên người của tên này có bóng dáng của Lạc Phong? Ngươi đánh xong chưa? Đến lượt ta. Ngươi muốn lấy mạng ta? E là không dễ dàng như vậy đâu. Tông chủ, ta đến trễ rồi. Bạch Mi trưởng lão, ngươi tới đến đúng lúc lắm. Người này bị ta đánh trúng, dù không mất mạng cũng trọng thương. Bạch Mi trưởng lão, ngươi là đại thừa nhị trọng, đã có được khả năng cảm nhận vạn vật của đất trời. Không tệ.
Ngươi còn có thể đứng lên, nhưng cũng chỉ đến đây thôi. Lão Phu một kiếm nữa liền có thể lấy mạng ngươi. Kim cương bất hoại. Tiểu tử này vậy mà đã là đại thừa kỳ, khó trách cuồng vọng như vậy. Tiểu tử, ngươi mới chỉ là đại thừa sơ kỳ, còn không ngoan ngoãn bó tay chịu trói đi. Lão đầu, ngươi cũng có chút thú vị, ít nhất cũng có thể khiến ta vận động gân cốt một chút. Tiếp theo, mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Cuồng vọng. Tay không bẻ kiếm, ngươi là thể tu. Lão đầu, cũng coi như ngươi có chút nhãn lực. Đồ con nít danh, không biết gì, vậy mà lại lấy việc tu luyện thể tu làm vinh. Ngươi chẳng qua chỉ là một kẻ phế vật không thể ngưng tụ đan điền, bị ép bất đắc dĩ mới gia nhập thể tu. Có gì đáng để cuồng vọng đắc ý chứ? Dù cho ngươi có tu đến đại thừa kỳ, cũng không thể nào là đối thủ của ta. Thần thông của ta là không khí, mà ta lại là đại thừa kỳ, có thể cảm ngộ sức mạnh của đất trời. Sức mạnh mà ta ngưng tụ, vô sở bất năng. Ta thừa nhận thể tu của ngươi rất mạnh, nếu đổi lại là người khác không thể nào là đối thủ của ngươi. Nhưng đúng vào hôm nay ngươi lại gặp phải ta, chỉ có thể trách ngươi xui xẻo. Kỳ Lân tôn giả, ngươi không phải rất mạnh sao? Bị Bạch Mi trưởng lão của chúng ta đánh cho không còn chút sức phản kháng vậy sao? Nào, chúng ta chiến lại nào. Đừng dãy dụa vô ích nữa. Ta đã bóp méo không gian. Quá đê tiện. Đánh hội đồng thì thôi đi, lại còn dùng độc nữa chứ. Chúng ta phải đi cứu Kỳ Lân tôn giả. Chậm đã, chúng ta phải tin tưởng Kỳ Lân tôn giả. Đến nước này rồi mà còn mạnh miệng. Đừng dãy dụa vô ích nữa. Độc này sẽ khiến ngươi mất hết sức chiến đấu trong nháy mắt, rồi để mặc người sâu xé thôi. Chịu trận đi, một lũ tiểu nhân. Kỳ Lân quyền. Không thể nào, ngươi trúng độc rồi, sao còn có thể dùng võ kỹ? Tuy rằng ta chỉ còn nửa quyền, nhưng đối phó với lũ tôm tép các ngươi là đủ. Ta nguyện thần phục. Sức mạnh thật đáng sợ. Bây giờ thân thể ta cũng đã đến giới hạn rồi. Tiếp theo phải bế quan tu luyện một thời gian mới được. Chúng ta vậy mà thắng rồi. Chúng ta thắng rồi. Chúng ta thắng rồi. Chúng ta thắng rồi. Chúng ta thắng rồi. Hắn ta mạnh quá. May mà vào thời khắc quan trọng, Hợp Hoan Tông ta đã không đối địch với hắn. Hợp Hoan Tông ta nguyện thần phục Kỳ Lân tôn giả. Từ nay về sau, không có Hợp Hoan Tông, không có Liệt Hỏa Tông, không có Thánh Kiếm Tông, chỉ có Tiêu Giao Môn. Tốt quá rồi. Như vậy, Tiêu Giao Môn ta sẽ thống nhất Hạ Tu giới. Chuyện đó chỉ là vấn đề thời gian. Kỳ Lân sư tôn, ngài thật là quá lợi hại. Được thần phục một cường giả như ngài là vinh hạnh của Hợp Hoan ta. Nếu như Kỳ Lân tôn giả bằng lòng, có thể cung cấp bí quyết song tu của Hợp Hoan Tông, giúp ngài tăng cường thể lực. Hợp Hoan, ngươi lại dám giữa đám đông quyến rũ Kỳ Lân sư tôn, ngươi thật là quá đáng. Không biết xấu hổ sao? Đoạn Ngọc, chẳng lẽ ngươi không muốn cùng Kỳ Lân tôn giả làm bạn lữ song tu sao? Sư tôn, ngươi đừng nghe cô ta nói bậy. Ngươi chính là Kỳ Lân tôn giả, mau ra đây giao chiến với ta. Chiến lực thật đáng sợ. Kim trưởng lão, xin khoan đã, cái người muốn bái ta làm sư phụ, thiếu chủ Trần gia, hắn đến đây làm gì? Không ngờ Tiêu Giao Môn lại có thể áp chế Thánh Kiếm Tông. Xem ra ta đã đánh giá thấp các ngươi rồi. Ngươi chính là Kỳ Lân tôn giả, quả nhiên danh bất hư truyền. Người này thực lực không thể xem thường, chẳng lẽ là đến giúp Thánh Kiếm Tông? Không biết các hạ đến Tiêu Giao Môn là có chuyện gì? Xin tự giới thiệu. Ta là Trần Xuyên, thiếu chủ Trần gia, đến từ tu tiên thế gia hạng 3. Ta đến cũng không có chuyện gì lớn, chỉ là muốn diệt Tiêu Giao Môn các ngươi mà thôi. Cái gì? Đây là đệ tam tu tiên thế gia, Trần gia muốn đến diệt Tiêu Giao Môn rồi. Không xong rồi. Sao Trần gia cũng tham gia vào vậy? Chẳng lẽ Tiêu Giao Môn chúng ta thật sự sắp bị diệt môn sao? Đây chính là ý trời.
đến ông trời cũng muốn diệt Tiêu gia môn các ngươi. Các ngươi dám đắc tội Trần gia. Trần thiếu chủ, cùng ta diệt Tiêu gia môn. Đồ của Tiêu gia môn ta không cần thứ gì cả, không chia với các người. Ngươi là cái thá gì? Cút sang một bên. Ta cảm nhận được ngươi rất mạnh. Thiếu chủ nhà ta rất xem trọng ngươi. Nào, chiến với ta một trận. Có thể mất mạng trong tay ta, cũng coi như là vinh hạnh của ngươi. Hỏng rồi. Bây giờ thể lực của ta cạn kiệt, cần nghỉ ngơi 1 canh giờ mới có thể hồi phục. Chư thiên vạn pháp, đồng căn đồng nguyên, khéo thật. Vị này lại là thể tu, còn tu luyện công pháp do ta sáng tạo, huyền vi thiên thối vi địa. Thể tu tổng cương ngô bản tiên thiên, tàng cân ư nhục, tàng thần ư cốt hài. Sao ngươi biết khẩu quyết? Câu này ta nên hỏi ngươi mới đúng. Sao ngươi biết khẩu quyết tu luyện của bản môn? Khẩu quyết bản môn. Rốt cuộc ngươi là ai? Chuyện gì xảy ra? Võ Si Kim trưởng lão lại dừng chiêu thức. Ta thấy ngươi vừa rồi xuất chiêu chắc là chỉ có được một phần nhỏ khẩu quyết, không ngờ công pháp của bản môn lại lưu lạc đến hạ tu giới. Thật đúng là có chút thú vị. Chẳng lẽ ngươi là sư huynh của ta? Sư tôn ta đã sớm qua đời, từ trước đến nay chưa từng nói với ta là ta có sư huynh. Xem ra ta gặp được sư huynh ở đây, thật là vinh hạnh 3 đời. Không biết sư huynh ngài có mâu thuẫn gì với Trần gia? Trần gia này lại muốn diệt Tiêu gia môn đó. Theo lý mà nói, Tiêu gia môn và Trần gia không thù không oán. Tiêu gia môn và Trần gia không hề có quan hệ. Trần thiếu chủ, chuyện gì vậy? Ta không thể nói về nói lại với gia chủ nhà ngươi. Lần sau nếu Trần gia các ngươi còn dám xâm phạm Tiêu gia môn lần nữa thì đừng trách ta. Cút. Kim trưởng lão, ta khó khăn lắm mới gặp được sư huynh. Ta muốn cùng sư huynh tu hành. Ngươi về nói lại với gia chủ, ta Kim Bất Hoán chưa từng nợ ông ta cái gì. Lần này đúng là may mắn, suýt chút nữa thì lật thuyền trong mương. Xem ra chắc là tên Giang Vô Đạo kia ở sau lưng chỉ thị. Quỳ xuống. Ngươi có nguyện ý thần phục ta không? Ta Thánh Kiếm Tông Liệt Hỏa Tông nguyện thần phục Tiêu gia môn. Tên này càng nhìn càng giống Lạc Phong. Tiêu gia môn vạn tuế, Tiêu gia môn vạn tuế, Tiêu gia môn vạn tuế. Việc này giao cho ngươi đó. Ta phải đi một chuyến đến Tính Tuyết lâu đón Giang Mạn sư muội. Cung tiễn Kỳ Lân tôn giả, cung tiễn Kỳ Lân tôn giả. Chờ ta với sư huynh. Sư huynh, sư huynh, chờ ta với, chờ ta với. Người đã quyết định kỹ chưa? Muốn theo ta cùng nhau tu luyện? Vậy là đương nhiên rồi. Ta xin thề phải trở thành võ giả mạnh nhất. Ta có được tu vi như ngày hôm nay đều nhờ sư tôn năm xưa lưu lại mấy câu khẩu quyết. Nhưng tư chất của ta có hạn, đã dừng lại ở đại thừa ngũ trọng. Rất nhiều năm rồi. Tư chất của ngươi đúng là có hạn, nhưng tư chất của ngươi có thể tăng thêm mấy phần, sớm có thể đạt tới hóa thần cảnh. Kim Bất Hoán, ngươi muốn nhập môn hạ của ta, phải đem linh hồn giao cho ta. Ngươi vẫn còn nguyện ý chứ? Ta lúc trước chính là vì tin tưởng huynh đệ mới cho Thần Kiếm Chí Tôn cơ hội ám toán ta. Ta đương nhiên nguyện ý rồi. Linh hồn tính là gì? Sư huynh muốn gì ta đều cho. Tốt. Từ nay về sau, ngươi là nhập môn hạ của ta tu luyện. Nhưng mà ta không phải sư huynh của ngươi. Vậy ta bái ngươi làm thầy, gọi ngươi là sư tôn. Tiểu mỹ nhân, ta xem lần này ngươi còn chạy đi đâu được nữa hả? Ngươi đừng qua đây. Cũng khá đấy chứ. Ta thích nhất mấy loại như ngươi đấy. Ta cảnh cáo các người đó, ta đây là đệ tử nội môn Tiêu gia môn. Môn chủ Đoạn Ngọc là sư tôn của ta. Hết hồn ta rồi. Ngươi có biết lão tử là ai không hả? Nói cho cô ta biết. Ngươi biết gia chủ nhà chúng ta là ai không? Tiểu mỹ nhân, ta đây chính là đệ nhị tu tiên thế gia thượng cổ, Vương gia đại công tử. Đúng, cũng là gia chủ Vương gia sau này. Xem tư sắc của ngươi cũng không tệ. Hay là theo ta đi, bảo đảm ngươi ăn sung uống sướng. Ngươi nằm mơ.
Đây là muốn mời rượu không uống. Muốn uống rượu phạt sao? Vậy thì đừng trách ta không khách khí. Lão tử đây là Nguyên Anh đỉnh phong. Xử lý ngươi một ngón tay là đủ rồi. Đi. Bị ổi. Một lát nữa sẽ cho ngươi khoái lạc. Ngươi không muốn sống sao? Sư huynh Lạc Phong. Sư muội muội không sao chứ? Sư huynh Lạc Phong. May mà huynh đến kịp. Nếu không thì ta sẽ Thằng nhãi danh từ đâu tới, dám phá chuyện tốt của lão tử. Ngươi có biết ta là ai không? Ta là đại công tử của Vương gia, Vương Thiên Bá. Vương gia thì sao? Dám động vào sư muội ta, ngươi tất phải mất mạng, không còn đường lui. Ngươi dám lấy mạng ta, Vương gia sẽ không tha cho ngươi đâu. Lấy mạng ngươi dễ như nghiền một con kiến. Thiếu chủ, ngươi lấy mạng của đại thiếu gia chúng tôi, chờ bị Vương gia chúng ta báo thù đi. Ngươi chờ đó. Sư tôn, sao người đi nhanh vậy? Ta suýt nữa thì... Ai vậy? Giữa ban ngày ban mặt nằm trên đất, người có bệnh sao? Đại công tử Vương gia, Vương Thiên Bá. Sư tôn, người lấy mạng hắn ta rồi. Không dễ chọc đâu. Thế nào là không dễ chọc? Giang, Vương, Trần, Lý, tứ đại tu tiên thế gia xếp hạng từ 1 đến 4, thực lực lại khác nhau, một trời một vực. Trần gia xếp hạng thứ 3 lại còn kém xa. Vương gia xếp hạng thứ 2, vì vậy Trần gia muốn diệt Tiêu Gia môn, cho nên Trần, Vương hai nhà rất có thể sẽ liên thủ. Vậy nếu như ta còn đắc tội Giang gia đứng đầu tứ đại gia tộc thì sao? Nếu như là như vậy thì chúng ta chỉ có thể kéo thêm chút tán tu đến để tăng cường thế lực của mình. Còn nữa, vị trí cuối bảng của tứ đại tu tiên thế gia, Lý gia, sư tôn, ngàn vạn lần đừng đắc tội. Nếu không, đến lúc đó tứ đại tu tiên thế gia liên hợp lại, chúng ta chỉ có nước chờ quy tiên thôi. Vậy việc lôi kéo tán tu giao cho người đó. Chúng ta đổi chỗ khác ăn cơm thôi. Được. Sư huynh Lạc Phong, huynh thật sự quá lợi hại. Thật không ngờ huynh lại có thể lấy được vật phẩm đấu giá. Huynh mau nhìn đi, viên đá nữ hoa này, nó đẹp biết bao. Thích không? Thích. Vậy lần sau chúng ta lại đến Thính Tuyết lâu chơi được không? Lần sau ta lại mua cho muội. Vâng. Sư muội, muội ra phía trước, chờ ta một lát, ta đi giải quyết nỗi buồn. Vậy huynh phải nhanh lên đó. Ra đi. Tiểu tử ngươi cũng có chút bản lĩnh đấy, vậy mà cũng bị ngươi phát hiện. Lũ sâu kiến các ngươi, cùng nhau xông lên đi. Lên. Các ngươi xem lâu như vậy rồi, cũng nên ra mặt rồi chứ. Xem ra Vương, Trần, Lý tam gia đã liên hợp lại rồi. Nếu ngươi sợ rồi thì mau chóng rào Cửu Âm trưởng ra đây. Bản tiểu thư còn có thể tha cho ngươi một con đường sống, lấy mạng Vương Thiên Bá, thiếu chủ Vương gia của ta. Mối thù này nhất định phải trả. Còn ngươi thì sao? Ngươi chắc chắn muốn đứng về phía bọn họ chứ? Chỉ cần ngươi để Kim trưởng lão về lại Trần gia, chúng ta từ nay về sau nước giếng không phạm nước sông. Ép quá thì dưa không ngọt. Là Kim trưởng lão tự mình không muốn về Trần gia, nhưng mà ta có thể để Thể Tu Chí Tôn thu ngươi làm đồ đệ. Thật sao? Ngươi không gạt ta chứ? Đương nhiên là thật. Trần Xuyên, ngươi muốn phản bội chúng ta sao? Phản bội thì không hẳn, chỉ là đôi bên cùng có lợi thôi. Ta ghét nhất là kẻ phản bội. Chịu trận đi, để ta đối phó ngươi. Đại thừa thất trọng, xem ra tối qua ngươi còn giấu thực lực, còn không mau giao Cửu Âm trưởng ra đây, rồi sau đó quỳ xuống dập đầu 300 cái cho bổn tiểu thư. Ta không hiểu nổi, cao thủ như ngươi sao lại bị loại ngu xuẩn này sai khiến? Ngươi nói ai ngu xuẩn? Ta có được thành tựu như ngày hôm nay đều nhờ vào phụ thân của đại tiểu thư bồi dưỡng. Đừng có ở đó mà ly gián ta. Ly gián?
Ta còn chưa cần dùng đến loại chiêu số này. Ta chỉ là cảm thấy ngươi là một cao thủ đại thừa thất trọng. Ta cứ vậy mà lấy mạng ngươi thì có hơi đáng tiếc. Hay là ngươi thần phục ta đi. Chỉ dựa ngươi mà cũng xứng để ta thần phục sao? Không sai, chỉ dựa vào ta có thể giải trừ cấm chế trong người ngươi. Ngươi nói cái gì? Nếu không phải vì cấm chế trong người ngươi, với thực lực của ngươi, chắc chắn không chỉ là đại thừa thất trọng. Ngươi đang nói nhảm nhí gì vậy? Cái gì mà cấm chế? Ta nghe không hiểu. Đừng lề mề nữa, mau lấy mạng hắn đi. Nếu ta đoán không sai thì mỗi lần ngươi vận công xong, tu vi trong người sẽ trở về con số 0. Phải 3 ngày sau mới có thể hồi phục. Rốt cuộc ngươi là ai? Trong người ngươi cũng có cấm chế. Nếu không phải như vậy thì Lý gia các người cũng sẽ không xếp ở vị trí cuối trong tứ đại gia tộc. Ngươi đang nói nhảm nhí gì vậy? Ta có nói nhảm hay không? Trong lòng ngươi rõ ràng. Xem ra Lý gia các người cũng đã bị nguyền rủa, mà Cửu Âm trưởng này vừa hay có thể phá vỡ lời nguyền này. Cho nên các ngươi mới muốn trăm phương ngàn kế để có được nó. Vì sao ngươi lại biết rõ chuyện của Lý gia chúng ta như vậy? Ta có thể giúp ngươi một tay. Cửu Âm trưởng này xem như ta tặng cho ngươi. Về nói với gia chủ nhà ngươi, ta và lão tổ Lý gia các ngươi, Lý Vô Cực là bạn cũ. Ăn nói bậy bạ. Vô Cực lão tổ đã đạt tới lục địa thần tiên cảnh, trấn giữ Lý gia chúng ta. Ngươi còn trẻ như vậy, sao có thể quen biết Vô Cực lão tổ? Thật là chuyện hoang đường. Tin hay không tùy ngươi. Về nói với Lý gia lão tổ các ngươi, Thể Tu Chí Tôn đã trở lại rồi. Ngươi ngay cả lão già này cũng đánh không lại, còn muốn bái Kỳ Lân Chí Tôn làm sư. Đây chính là đại trưởng lão Vương gia, tu vi đại thừa tam trọng. Ta có thể trụ được đến giờ trong tay hắn đã là rất tốt rồi. Chỉ là đại thừa tam trọng mà thôi. Tên này đúng là chán sống. Đây là công pháp gì? Giao ra đây. Vương gia ta tha cho ngươi một mạng. Ngươi đều sắp bỏ mạng đến nơi rồi, còn dám mạnh miệng. Chẳng lẽ ngươi còn muốn lấy mạng ta? Ngươi có biết đắc tội Vương gia ta sẽ có hậu quả gì không? Ngay cả thiếu chủ nhà ngươi Vương Thiên Bá ta còn dám lấy mạng, huống hộ chi ngươi chỉ một trưởng lão. Lạc Phong quả nhiên có chút thủ đoạn, không tốn một binh một tốt đã thu phục được Lý gia. Vậy mà một quyền đã đánh cho đại trưởng lão Vương gia tan thành tro bụi. Ta thần phục hắn, hình như cũng có thể chấp nhận được. Bây giờ ngươi lợi hại như vậy rồi, đây chính là đại trưởng lão Vương gia đó. Ngươi chỉ ra một chiêu đã diệt rồi. Ngươi không phải muốn bái Kỳ Lân tôn giả làm sư sao? Còn không mau quỳ xuống bái kiến sư tôn. Ngươi thật sự là Kỳ Lân tôn giả sao? Sư tôn xin nhận của Đồ Nhi một lạy. Ngay cả đại thiếu gia Trần gia cũng đã thần phục Lạc Phong rồi. Ngươi đã bái ta làm sư, ta sẽ giao cho ngươi một nhiệm vụ, đi cùng Kim Bất Hoán lôi kéo đám tán tu ở hạ tu giới. Sư tôn, ngài rốt cuộc định làm gì? Chẳng lẽ muốn thống nhất hạ tu giới? Không sai, đợi ta thống nhất hạ tu giới, đối kháng thiên đạo, mở ra thiên môn, dẫn dắt các người tiến thẳng lên thần giới. Cái gì? Chẳng lẽ tu vi không đến thần cảnh cũng có thể thẳng lên thần giới sao? Không sai, ta đi lôi kéo các cao thủ ngay, vì ngài mà tận tâm tận lực. Hắn làm sao vậy? Không cần để ý đến hắn. Sư huynh, huynh mau nhìn, chậu hỏa diệm thảo này được muội nuôi dưỡng tốt biết bao. So với trước kia lớn hơn nhiều rồi đó. Đều là sư muội nuôi tốt, nó mới có thể lớn như vậy. Đương nhiên rồi, muội tốn không ít tâm tư vào nó đó. Hấp thụ linh khí của nữ hoa thạch, đương nhiên là lớn rồi. Sư tôn, vị sư có chuyện muốn nói với Lạc Phong. Con lùi xuống trước đi. Dạ, Đồ Nhi cáo lui. Ngươi tìm ta có chuyện gì? Ta nghe nói ngài đang tìm kiếm tung tích của cánh tay Kỳ Lân. Lẽ nào ngươi có tin tức về cánh tay Kỳ Lân? Cũng không hẳn. Nghe nói ở phía đông xuất hiện một ngọn hỏa khoáng sơn, ở đó có hỏa Kỳ Lân xuất hiện. Trên tay người sao lại có hỏa diệm thảo? Hỏa diệm thảo chỉ sinh trưởng ở gần hỏa khoáng sơn. Ta đi ngọn núi hỏa khoáng sơn đó xem sao.
Hỏa Khoáng Sơn nằm trong phạm vi thế lực của Lý gia. Hay là ta đi cùng ngươi? Không cần đâu, ngươi ở lại trấn giữ Tiêu Gia Môn, có việc gấp thì dùng truyền tin thạch tìm ta, ngươi giúp ta bảo quản tốt cái này. Dạ. Lý Vô Cực, đã lâu không gặp. Ngươi là ai? Ta bảo hậu bối nhà họ Lý đi truyền lời cho ngươi, nó không truyền sao? Thể tu Chí Tôn, sao ngươi lại đến được hạ tu giới? Chuyện này nói ra thì dài dòng. Tu vi của ngươi hiện giờ đã đạt tới lục địa thần tiên cảnh, còn luôn trấn thủ nhà họ Lý, chẳng lẽ là muốn giải trừ cấm chế lời nguyền của nhà họ Lý, huyết mạch của nhà họ Lý chịu thiên đạo áp chế? Chỉ có ta là người thần cảnh. Ta không phải không muốn thăng lên thần giới, chỉ là thiên đạo bất công. Nếu thiên đạo đã bất công như vậy, vậy thì phá tan trời này thế nào? Lẽ nào ngươi có cách khiến nhà họ Lý giải trừ phong ấn và lời nguyền? Cửu âm trưởng này đối với nhà họ Lý mà nói không phải lúc nào cũng hữu dụng, chỉ có thể hóa giải một phần. Ta cũng chịu thiên đạo áp chế, không thể sử dụng chiêu thức của thần giới, cho nên ta cần khoáng thạch lửa để nâng cao tu vi. Không phải lão phu không muốn cho ngươi. Khoáng thạch lửa này ai cũng biết, cho nên nói cái này nhà họ Lý cũng hết cách. Mới tổ chức đại hội tỷ đấu, 3 ngày nữa sẽ bắt đầu. Ai mà thắng thì có thể tiến vào. Đây là thiệp mời cho ngươi. Với thực lực của ngươi, giành chiến thắng không thành vấn đề. Được, đến lúc đó ta sẽ vì nhà họ Lý giải trừ lời nguyền. Hỏa Khoáng Sơn. Trước đại hội tỷ đấu, ta đến ngọn núi Hỏa Khoáng Sơn này xem sao. Hay là bảo Trần Xuyên và Kim Bất Hoán cũng đến luôn đi. Khởi bẩm gia chủ, hiện tại cả hạ tu giới đều biết vì ngọn núi Hỏa Khoáng Sơn này mà nhà họ Lý còn triệu tập đại hội tỷ đấu. Chúng ta cứ vậy mà dẫn người lén lút vào trộm khoáng thì có phải là hơi... Vương Long, gia chủ Vương gia, nhà họ Lý xếp cuối trong các thế gia, có gì đáng sợ chứ? Cho dù là Giang gia đứng đầu thế gia đến, ngọn núi Hỏa Khoáng Sơn này ta chắc chắn cũng phải đào. Là người nhà họ Vương dám đến đào mỏ của ta, đúng là chán sống. Nhưng mà bọn chúng đã dọn đường sẵn cho ta thì ta xin nhận. Nhanh lên, đào nhanh đi. Gia chủ, không xong rồi. Bên kia có người đang hấp thụ khoáng thạch lửa chúng ta đào được. Lão phu đi bắt tên trộm này, ở đây tiếp tục đào. Một hơi hấp thụ quá nhiều, chịu phản phệ. Tên trộm tham lam này, chịu trận đi. Chiêu này của lão phu hoàng giai thất phẩm võ kỹ. Đừng nói là người bị phản phệ, cho dù là thời kỳ đỉnh cao cũng không đỡ được. Không ngờ ta lại lật thuyền trong mương, lại ngã trong tay loại người như ngươi. Thì ra là ngươi. Ngươi lấy mạng của con ta, Vương Thiên Bá, lại diệt trừ trưởng lão Vương Báo của nhà ta. Hôm nay người mất mạng trong tay ta, có bỏ mạng cũng coi như đáng tội. Đừng dễ dội vô ích nữa. Ngươi đang nói chính ngươi sao? Mất mạng đến nơi rồi còn dám mạnh miệng. Sao có thể như vậy? Rõ ràng ngươi chỉ còn thoi thóp. Ta còn phải cảm ơn ngươi, vừa rồi đánh ta một chưởng này đã áp chế được phản vệ của ta. Nếu không, ta thật sự có lẽ không sống được bao lâu nữa. Ngươi dựa vào đan dược để nâng cao tu vi, không sai. Đây là bí pháp công truyền của Vương gia ta. Tu vi trong nháy mắt tăng lên 3 bậc. Bây giờ ta là đại thừa đỉnh phong cảnh, chỉ còn một bước nữa là bước vào thần cảnh. Ngươi không phải là đối thủ của ta. Một đại thừa đỉnh phong cảnh nho nhỏ, ta còn không để vào mắt. Ăn nói ngông cuồng. Thật sao? Vậy thêm cả lão phu thì sao? Cái gì? Lạc Phong, lâu rồi không gặp. Ngươi chưa quy tiên. Không sai, lão phu không những chưa quy tiên, thậm chí còn có thể trùng luyện nhục thân.
tu vi còn hơn trước kia. Vương gia chủ, ta và tên này cũng có thâm thù, chi bằng chúng ta liên thủ tiêu diệt nó. Được. Môn trưởng kia tuy rằng đã bình phục phản vệ của hỏa khoáng thạch, nhưng ta chưa thể hấp thu hỏa khoáng thạch. Hai người này liên thủ, lúc này e rằng không địch lại. Chẳng lẽ hôm nay phải bỏ mạng ở đây? Xử tên nhãi danh này. Châu ông bà đi. Tên nhãi danh này, đơn giản như vậy sao? Như vậy chẳng phải quá hời cho nó rồi sao? Ngươi, tại sao ngươi lại đối xử với ta như vậy? Người của Vương gia sẽ không bỏ qua cho ngươi. Nơi này là địa bàn của Lý gia. Món nợ này chỉ có thể tính lên đầu Lý gia. Liên quan gì đến lão phu? Đi chầu ông bà đi. Làm tốt lắm. Lạc Phong thu phục tam đại tông môn, còn muốn tứ đại gia tộc thần phục. Thật là si nhân nằm mộng. Lạc Phong đã coi đời, nhưng Tiêu gia môn vẫn còn. Vương gia, Giang gia hận Lạc Phong thấu xương, cũng liên lụy đến Tiêu gia môn. Mà Vương gia, Lý gia tất nhiên sẽ đứng ở thế đối lập. Cuối cùng chỉ có một mình Trần gia giúp Tiêu gia môn, hoàn toàn không đáng nhắc đến. Lão tổ, Vương gia chủ đã bỏ mạng ở địa bàn của chúng ta. Ngài xem, chuyện này e rằng... Cái gì? Vương gia chủ dẫn người lén đào hỏa khoáng thạch. Lý Vô Cực bị ám hại bỏ mạng. Vâng, đám ô hợp nhà họ Vương này hoàn toàn không để bọn chúng vào mắt. Chỉ là Vương gia gia chủ đã là lục địa thần cảnh. Như vậy đi, ta viết một phong thư giao cho Vương gia gia chủ, nói cho ông ta biết có người muốn gây hấn Vương Lý hai nhà tranh đấu. Vâng. Lão tổ, đây là tất cả danh sách người tham gia đại hội bắt đầu, xin ngài xem qua. Chuyện nhỏ này người tự xử lý là được. Phát hiện hỏa khoáng thạch trong địa phận Lý gia. Đây là tạo hóa của Lý gia. Tất cả mọi người đều nhìn chằm chằm đại hội tỷ đấu này. Người chiến thắng có thể tự do ra vào mỏ lửa. Ngươi đừng nói là Lý gia không cho ngươi cơ hội. Dạ. Ngươi dẫn ta đi đâu? Còn sống. Ngươi đây là muốn ta cứu hắn? Nhị nha, đầu thôn rớt xuống sông cũng không thấy ngươi bảo ta cứu nó. Cứ nhất định là người này. Ngươi dẫn ta chạy một đoạn đường chính là vì cứu hắn. Đừng đánh nữa. Đánh nữa là đánh ngốc luôn đó. Ta cứu còn không được sao? Ta không muốn phải Giang gia, ta muốn ở lại Tiêu gia môn. Đợi sư huynh Lạc Phong của ta trở về sẽ cho ngươi đẹp mặt. Lạc Phong rớt xuống vách núi, không toàn thay rồi. Không thể nào, chuyện này tuyệt đối không thể nào. Tin hay không tùy ngươi. Kể từ hôm nay, Thánh Kiếm Tông không còn thần phục Tiêu gia môn nữa. Láo xược. Các ngươi Thánh Kiếm Tông dám trái lệnh Kỳ Lân tôn giả. Ngươi tưởng ta không biết Lạc Phong chính là Kỳ Lân tôn giả sao? Lạc Phong đã quy tiên. Trên đời này không còn Kỳ Lân tôn giả nữa. Cái gì? Kỳ Lân tôn giả đã bỏ mạng sao? Đã như vậy,
Vậy thì ta, Liệt Hỏa Tông cũng không thần phục Tiêu Gia Môn nữa. Đồ phản bội. Còn các người Hợp Hoan Tông thì sao? Kỳ Lân tôn giả thân thủ bất phàm, sao có thể bị lấy mất một cánh tay, rớt xuống vách núi? Chắc chắn là có âm mưu. Người yên tâm, ta, Hợp Hoan Tông, vẫn thần phục Tiêu Gia Môn. Nếu các ngươi ngoan cố như vậy, lão phu hôm nay sẽ tắm huyết Hợp Hoan Tông và Tiêu Gia Môn. Người dám? Ta, Hợp Hoan Tông, có tiền bối phi thăng thần cảnh. Hợp Hoan Tông bị diệt, tiền bối sẽ ở thần cảnh nhận được tin tức, nhất định sẽ xuống tìm các ngươi tính sổ. Chán sống. Lẽ nào các ngươi Hợp Hoan Tông thà bỏ mạng cũng phải bảo vệ Tiêu Gia Môn? Ta, Hợp Hoan Tông, hôm nay cùng Tiêu Gia Môn đồng sinh cộng tử. Chán sống. Thôi vậy, tạm thời giữ lại cho chúng một mạng. Dù sao cũng sống không được bao lâu. Dù sao Giang Mạn đã ở trong tay ta. Đợi đến khi Giang Vô Yếu mất mạng, Giang gia nhất định sẽ tức giận với Tiêu Gia Môn. Chúng ta đi. Coi như các ngươi mạng lớn. Ngươi không sao chứ? Ta không sao. Tiền bối, xin mau trở về Tiêu Gia Môn. Ngươi chậm một chút, ta không phải là không cho hắn uống thuốc. Chủ nhân là ta. Ngươi cuối cùng cũng tỉnh rồi. Cánh tay Kỳ Lân. Cánh tay Kỳ Lân sao lại ở trên tay ngươi? Cái gì là cánh tay Kỳ Lân? Ngươi nói cái gì vậy? Sao ta nghe không hiểu gì vậy? Ta là hỏi, ngươi làm sao có được cái cánh tay này? Chính là có một ngày ta lên núi đốn củi, không cẩn thận gặp phải bầy sói, liền cắn đứt cánh tay phải. Đột nhiên có sấm sét đánh vào bầy sói, cánh tay phải của ta liền lạnh lại, liền biến thành bộ dạng này đây. Nó có tư tưởng của riêng mình, không chịu ta khống chế. Cứu ngươi cũng là nó nhất định phải cứu. Xem ra là từ ngày ta rơi ra khỏi thần giới, đánh mất cánh tay Kỳ Lân, để nó vào trên người kẻ này. Bất kể thế nào, ngươi cứu ta một mạng, xin nhận của ta một lại. Người khách khí quá rồi, dưỡng thương là quan trọng nhất. Tiền bối, xin mau trở về Tiêu Gia Môn. Giang Mạn bị người nhà họ Giang mang đi. Các lão của Thánh Kiếm Tông phục sinh, dẫn dắt Thánh Kiếm Tông tạo phản, thoát ly khỏi Tiêu Gia Môn. Liệt Hỏa Tông cũng thừa cơ thoát ly, chỉ còn lại Hợp Hoan Tông còn nguyện ý chống đỡ. Đây đã là tin tức của 3 ngày trước rồi. Hôm nay vẫn là đại hội tỷ đấu của nhà họ Lý. Nó không phải không cho ngươi đi, nó bảo ngươi nằm xuống nghỉ ngơi. Cánh tay Kỳ Lân, ta có chuyện quan trọng cần làm. Chủ nhân, mang ta cùng đi. Không được, người ta cứu ta một mạng, ta không thể vong ân phụ nghĩa, đem ngươi từ trên người hắn ta lấy xuống được. Ngươi đừng hòng, đây chính là cánh tay phải của ta. Cánh tay Kỳ Lân, đừng làm khó người ta nữa. Ngươi có đánh ta như thế nào, ta cũng sẽ không đoạn cánh tay phải của ta. Trừ phi là ngươi có thể cho ta có được cánh tay phải bình thường, ta liền đem nó cho ngươi. Cái này đơn giản, ta cho ngươi một cái cánh tay hỏa tinh, nó hoàn toàn chịu được khống chế của ngươi. Hơn nữa, so với cánh tay bình thường, lực lớn hơn nhiều. Thật sao? Tốt quá rồi, ta đồng ý đổi. Cánh tay Kỳ Lân hiện thế rồi. Không đúng, Kỳ Lân Chí Tôn và cánh tay Kỳ Lân đều đã rơi xuống Chu Thần Nhai rồi. Thì ra là một tia tàn hồn rơi vào hạ tu giới. Bản tôn đích thân đi một chuyến mới được. Người của thần giới đến hạ tu giới, Giang Bình gia chủ Giang gia sẽ bị thiên đạo chú ý. Nhưng mà không sao, thân thể này
chính là gia chủ Giang gia. Tu vi và quyền thế ở hạ tu giới là không ai sánh bằng. Xin thứ lỗi cho ta chiếm trước. Chạy thục mạng suốt đường rồi, ta mệt muốn xỉu. Sư tôn, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Bên ngoài đều đang đồn đại người đã bỏ mạng. Đúng vậy, người rõ ràng vẫn khỏe mạnh mà. Chuyện này nói ra thì dài lắm, ta cần chút thời gian bế quan. Trần Xuyên, con thay ta hộ pháp. Vâng. Kim Bất Hoán, lập tức đến nhà họ Lý tham gia đại hội tỷ đấu. Đại hội tỷ đấu sao? Vừa hay, ta đang ngứa tay đây này. Đúng lúc tìm người luyện tập. Sư tôn, người đợi ta, ta đi trước đây. Còn ai nữa không? Dám lên đài so tài với lão phu không? Nghe nói Thánh Kiếm Tông rời khỏi Tiêu Giao môn, các lão đã trở thành tân nhiệm tông chủ Thánh Kiếm Tông. Tu vi của hắn thật đáng sợ, ít nhất cũng phải cảnh giới đại thừa thất trọng. Đều đã thắng liên tiếp 8 trận rồi. Hỏa khoáng thạch tuy chân quý, nhưng vì vậy mà mất mạng thì không đáng. Nếu đã không ai nguyện ý lên đài, vậy thì tấm thông hành duy nhất có thể vào Hỏa khoáng sơn này, lão phu xin nhận cho. Đợi đã. Kim trưởng lão Trần gia chính là lão tử đây. Nói chính xác thì phải là Ngọc Thụ Lâm Phong, phong lưu tiêu sái. Kim Bất Hoán vì ta mà cuồng, thật không biết xấu hổ. Cuối cùng cũng đến Kim trưởng lão lên sàn rồi. Người cũng là đại thừa thất trọng. Không sai, lão tử chính là đại thừa thất trọng. Hôm nay đặc biệt đến so tài với người đây. Lên đi. Chuyện này sao có thể? Kim trưởng lão hiện tại tu vi đại thừa thất trọng, vậy mà lại thua rồi. Sư tôn, người đã bế quan 1 canh giờ rồi, rốt cuộc còn phải bao lâu nữa? Bây giờ là thời khắc quan trọng này, tuyệt đối không thể đi quấy rầy sư tôn. Không được, Trần gia ta không thể mất mặt như vậy được. Không thể ngay cả Thánh Kiếm Tông cũng đánh không lại. Sư tôn, con đi trước một bước, đến hiện trường đại hội tỷ đấu. Nhanh như vậy đã đến thần cảnh chí tôn rồi. Quả nhiên có cánh tay kỳ lân, tu vi tăng tiến kinh người. Sư tôn, con đi trước một bước, đến hiện trường đại hội tỷ đấu. Cái đại hội tỷ đấu này là vì Thánh Kiếm Tông Donny đóng giày mà. Đã liên tục thắng 9 trận rồi. Sau này gặp người của Thánh Kiếm Tông, chúng ta vẫn nên quỳ xuống cầu xin tha thứ đi, chứ căn bản là đánh không thắng được. Cái Kim trưởng lão này chính là trưởng lão mạnh nhất của Trần gia. Ngay cả ông ta cũng bị Thánh Kiếm Tông dẫm dưới chân. Tên già kia phục hay không phục? Thối quá đi. Người này không rửa chân, ghê tởm. Không nói võ đức, có gan thả lão tử ra, chúng ta tái chiến 300 hiệp. Lão phu cứ buông chân ra đấy, người cũng không phải đối thủ của lão phu. Buông ra cái đầu cuốn gì chứ? Ngươi và ta đều là đại thừa thất trọng, ngươi làm sao có thể mạnh hơn ta nhiều như vậy chứ? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Có phải ngươi đã dùng thuốc rồi không? Ngươi nói cho ta biết đi, ta sẽ không nói với người khác đâu. Đánh không lại lão phu, liền nói lão phu dùng thuốc. Ngươi đừng có làm hỏng thanh danh của lão phu. Đây chính là tu tiên Kim trưởng lão của đệ tam thế gia, thật sự quá yếu đuối mà. Thảo nào lại bái cái gì đó, cái gọi là Kỳ Lân tôn giả làm sư phụ, thật là khiến người ta cười rụng răng mà. Ta không cho phép ngươi vu nhục sư tôn của ta. Sư tôn của ngươi đâu? Nói thật cho ngươi biết, cái tên gọi là sư tôn của ngươi đó cũng là bại tướng dưới tay lão phu. Ta nhổ vào ngươi.
Kim trưởng lão, ngươi không sao chứ? Đã xem thường ngươi rồi, dám làm bị thương Kim trưởng lão nhà ta. Trần gia lại tới một kẻ đòi ăn đòn nữa sao? Nếu các ngươi cứ muốn tự chuốc lấy nhục, vậy thì lão phu sẽ thành toàn cho các ngươi. Ta sẽ so tài với ngươi. Thiếu chủ, ngươi không phải là đối thủ của hắn, hay là để ta tránh ra? Không sao chứ Kim trưởng lão? Không sao. Sợ ý rồi. Cho dù hai người các ngươi lên thủ, cũng không phải là đối thủ của lão phu. Muốn đánh thì đánh, nói nhiều vô ích. Không sao chứ thiếu gia. Ngươi dám vô nhục bổn thiếu gia như vậy, lại còn sử dụng ám khí, vậy thì đừng trách lão phu không khách khí. Thiếu chủ, không sao chứ? Hắn hủy đan điền của ta rồi. Đan điền? Ngươi, cái đồ tiểu nhân này, sao ngươi có thể xuống tay tàn độc như vậy chứ? Là hắn sử dụng ám khí trước, sao trách lão phu xuống tay nặng được chứ? Ngươi ra tay thật độc ác, dám làm thiếu gia nhà ta bị tổn thương đan điền. Hắn ám toán ngươi vài cái thì sao chứ? Thì sao? Cái đồ lão già da dày này, hắn vẫn còn là một đứa trẻ mà, không có đạo lý võ thuật. Cái đồ lão già này, ta thấy là ngươi không có đạo lý võ thuật thì có. Trên lôi đài này, đao kiếm vô tình, bị thương là chuyện thường tình, là do các ngươi kỹ thuật không bằng người. Sao lại trách lão phu được chứ? Các ngươi Thánh Kiếm Tông ra tay thật là độc ác. Cái đồ lão già da dày này, hắn vẫn còn là một đứa trẻ. Ta nói cho ngươi biết, ngươi đây gọi là tàn nhẫn vô nhân đạo, tàn nhẫn đến người ta không nỡ nhìn. Ta hận tổ tông 18 đời nhà ngươi. Còn nữa, cái đại hội tỷ đấu là do nhà họ Lý các ngươi tổ chức đó, sao ngươi có thể mặc kệ chứ? Cái tên Thánh Kiếm Tông này như vậy, có liên quan gì với nhà họ Lý chúng tôi? Các ngươi nhà họ Trần là gia tộc tu tiên đứng thứ 3, các ngươi còn đánh không lại nhà họ Lý chúng ta xếp cuối các thế gia. Chẳng lẽ muốn chúng tôi ra mặt giúp ngươi sao? Ngươi, ta khinh. Được rồi, đừng nói nhảm. Nếu như nhà họ Trần các ngươi có cao thủ, vậy thì phải đến đây phế bỏ đan điền của lão phu. Nếu không có, thì mang theo cái tên thiếu chủ phế vật kia của ngươi cút ngay cho ta. Đừng có ở đây mà mất mặt. Lão già, thật là khẩu khí lớn. Sư tôn. Lạc Phong, ngươi còn sống. Cánh tay của ngươi cũng hoàn toàn không tổn hao gì, sao có thể như vậy? Thằng nhãi danh, mạng của ngươi thật là may. Sư tôn, cuối cùng ngươi cũng đến rồi. Cái lão già mặt dày này, hắn ra tay âm độc, công lực còn hơn cả đại thừa thất trọng. Ngươi ngàn vạn lần phải cẩn thận đó. Sư tôn, đan điền của con bị hắn hủy rồi. Đừng sợ, ta có biện pháp cứu chữa ngươi. Thân thể này của ta cũng giống như ngươi, đan điền bị hủy. Cái gì? Sư tôn, đan điền của người cũng từng bị hủy sao? Không sai, công pháp của bổn môn rất thích hợp với người có đan điền bị hủy để tu luyện. Đợi ta xử lý xong cái lão già này, sẽ dạy ngươi. Món nợ này ta thay ngươi đòi lại. Lão Kim, các ngươi lùi xuống trước đi. Vâng, sư tôn. Sư tôn, người cẩn thận. Lão già, kỳ hạn của ngươi đến rồi. Bại tướng dưới tay cũng dám ở trước mặt lão phu mà kêu gào. Kỳ lân quyền đệ nhất thức. Đây là chiêu thức gì? Lại có công thế mạnh mẽ như vậy. Một chiêu đã đánh bại tông chủ Thánh Kiếm Tông, lại còn dẫn tới sự chú ý của thiên đạo. Tiểu tử này đúng là không tầm thường. Chiêu thức này thật đáng sợ. Tu vi của tên này hình như lại tiến bộ không ít. Lạc Phong, ngươi muốn làm gì? Giữa thanh thiên bạch nhật, chẳng lẽ ngươi muốn lấy mạng ta sao? Ta nói cho ngươi biết, ta bây giờ chính là tông chủ của Thánh Kiếm Tông. Nếu như ngươi lấy mạng ta, Thánh Kiếm Tông chắc chắn sẽ không tha cho ngươi đâu. Ta đã nói rồi, phải trả giá. Ta không lấy mạng ngươi. Về đan điền của ngươi,
Thật là một tên phế vật. Chút chuyện nhỏ này cũng làm không xong, uổng công ta dùng cấm thuật để ngươi trùng tố nhục thân. Thằng nhãi danh, ta sớm muộn gì cũng khiến ngươi không có đất chôn thân. Các ngươi Thánh Kiếm Tông còn ai không phục nữa không? Muốn báo thù cho hắn, cứ việc lên đây, đại hội tỷ thí, điểm đến là dừng. Người này kiêu ngạo như vậy, các người Lý gia không quản thúc sao? Chẳng phải tông chủ các ngươi đã nói rồi sao? Ai có bản lĩnh thì cứ để người nhà họ Trần phế bỏ đan điền của hắn. Hơn nữa, trên lôi đài thắng bại là chuyện thường của binh gia, là do các ngươi kỹ năng không bằng người. Ngươi, chúng ta đi, ta cho phép các ngươi đi rồi sao? Ngươi lại muốn làm gì? Chẳng lẽ ngươi muốn chúng ta toàn bộ Thánh Kiếm Tông sao? Ta muốn lấy mạng đám kiến cỏ các ngươi dễ như trở bàn tay. Ta nghe nói các ngươi Thánh Kiếm Tông phản bội Tiêu Giao môn. Hôm nay ta phải thay Tiêu Giao môn xử lý môn hộ. Là hắn, đều là hắn dẫn chúng tôi phản bội Tiêu Giao môn. Đúng vậy, đây không phải là ý nguyện của chúng tôi cũng rất muốn quy thuận Tiêu Giao môn. Nhìn đám đệ tử Thánh Kiếm Tông này xem, thật không đáng xem. Dù sao cũng từng là môn phái đứng đầu. Xem, quỳ xuống cầu xin, sống tạm bợ, thật không biết xấu hổ. Đối với kẻ phản bội, Tiêu Giao môn chúng ta tuyệt không tha. Ta biết ngay là người không sao mà. Nhận được tin tức của người, ta lập tức dẫn người chạy đến ngay. Trên đường đi, chúng ta đều lo lắng thấp thỏm, cho đến khi thấy người bình an vô sự, chúng ta mới yên tâm. Thánh Kiếm Tông cứ giao cho các ngươi. Ngươi lùi xuống trước đi. Vâng. Các ngươi còn ai muốn tranh với ta cái vé thông hành duy nhất vào Hỏa Khoáng Sơn này không? Không ngờ kẻ thắng lại là tên này. Nếu đã như vậy, tấm vé thông hành này cứ cho là công tử. Khoan đã. Vì ca ca của ta, Vương Long, bỏ mạng tại địa bàn của Lý gia các ngươi, hôm nay các ngươi phải cho Vương gia chúng tôi một lời giải thích. Vương Lan, Vương Long vậy mà lại không còn sống nữa. Khôn hồn thì đem cái tấm vé thông hành Hỏa Khoáng Sơn bồi thường cho Vương gia ta, để mặc Vương gia ta đến khai thác mỏ. Tấm vé thông hành Hỏa Khoáng Sơn này ở trên người ta, các người muốn lấy còn phải hỏi ý ta đã. Đây là chuyện của Vương gia ta với Lý gia, không đến lượt ngươi xen mồm vào. Vương gia ta nhất định phải vào Hỏa Khoáng Sơn. Rõ ràng là Vương gia các ngươi không biết xấu hổ, dẫn người đến địa bàn Lý gia ta khai thác quặng Hỏa Khoáng Sơn, bị người ta cướp mỏ đánh bỏ mạng, còn trách ngược lại Lý gia ta. Lý gia ta còn chưa tính sổ với Vương gia các ngươi đấy. Bồi thường tổn thất mỏ cho chúng tôi. Còn nhóc từ đâu tới vậy? Im miệng. Cửu trưởng lão, không cần phải so đo với một cô bé chứ. Lão già thối tha, ngươi lại dám đánh ta. Tiểu Hằng, mau lấy mạng ông ấy, lại dám muốn lấy mạng Cửu trưởng lão. Thật không biết tự lượng sức mình. Ông ấy chỉ còn một bước nữa là có thể hóa thần. Tất cả các ngươi hôm nay đều không phải là đối thủ của ông ấy. Một tên đại thừa đỉnh phong còn con mà dám ở đây ăn nói ngông cuồng. Đúng vậy, lão tổ của chúng ta còn là thần tiên cảnh đấy. Lão tổ rõ ràng đã truyền tin với Vương gia lão tổ rồi. Vương gia sao còn đến đây đại náo? Lẽ nào là hai người này tự ý làm chủ, muốn có được khoáng thạch lửa? Xem ra Lý gia là không định bồi thường rồi. Đã như vậy, vậy thì báo thù cho ca ca ta. Cửu trưởng lão, san bằng Lý gia, báo thù rửa hận cho gia chủ Vương Long. Được, chúng ta Lý gia và Vương gia hữu nghị thân tình, không cần thiết phải làm thành ra như vậy chứ. Vậy thì giao ra giấy thông hành, để Vương gia trở thành duy nhất có thể tiến vào Hỏa Khoáng Sơn thế gia. Chờ đã, Tiểu Hằng, ngươi không phải là đối thủ của hắn, nể mặt lão tổ, để ta xử lý chuyện này. Muốn tiến vào Hỏa Khoáng Sơn, ngươi phải qua ải của ta trước đã. Nếu như đánh thắng ta thì giấy thông hành này ta sẽ cho ngươi. Đây là chuyện của Vương Lý hai nhà, ngươi lại dám nhúng tay vào. Ngươi sống chán rồi sao? Cửu trưởng lão, thiếu chủ và Vương Báo đều bỏ mạng trong tay hắn rồi. Cái gì? Thiếu chủ Vương Thiên Bá và đại trưởng lão Vương Báo đều bị ngươi diệt trừ. Lẽ nào ca ca Vương Long của ta cũng bị ngươi xử lý? Các ngươi đừng có đổ hết mọi tội lên người ta như vậy chứ. Vương Thiên Bá và Vương Báo đúng là do ta diệt trừ, nhưng Vương Long là do hắn trừ khử. Hắn và Vương Long liên thủ hãm hại ta, sau đó hắn bị Vương Long phản trừ khử. Tùy tiện chỉ một người đã bỏ mạng liền nói là hung thủ trừ khử đại ca ta. Ngươi thật sự xem ta là kẻ ngốc sao? Tùy các ngươi nói thế nào, nhưng các ngươi muốn mượn cớ Vương Long bị trừ khử để cưỡng ép xông vào Hỏa Khoáng Sơn. Vậy thì bản tính này của các ngươi coi như là cực sai rồi. Thằng nhãi danh, ăn nói bậy bạ. Hôm nay lão phu sẽ dùng đầu của ngươi tế lễ cho nguyên hồn đã mất của Vương gia ta. Lão phu đã là đại thừa đỉnh phong, ngươi không cản được đâu, nhưng có thể bỏ mạng dưới long đầu trượng của ta là vinh dự cả đời của ngươi.
Lạc công tử, cẩn thận. Vậy thì ta phải xem vinh dự thực sự. Kỳ lân quyền thức thứ nhất. Hiện thân. Thiên đường có lối ngươi không đi. Cửu trưởng lão, quyền này lại không lấy được mạng hắn. Chẳng lẽ tu vi của ta thụt lùi rồi? Đừng qua đây, ta đã cho ngươi cơ hội rồi. Nhưng là ngươi tự muốn quy tiên. Ngươi không thể lấy mạng ta. Tất cả vũ khí pháp bảo của ta đều cho ngươi. Chỉ cần ngươi tha cho ta một mạng, ta lấy mạng ngươi. Những thứ này cũng đều là của ta. Lạc Phong, yêu cầu gì ngươi cứ việc nói, dù cho để vương gia thần phục ngươi. Đúng, Cửu trưởng lão nói đúng. Để vương gia thần phục ta cũng không phải là không thể cân nhắc. Chỉ giữa hai người các ngươi nói, có thể quyết định sao? Đương nhiên là được. Đại ca ta Vương Long dù sao cũng là gia chủ vương gia. Ta là muội muội thân sinh duy nhất của hắn. Ta cùng vương gia kết oán rất sâu. Lỡ như các ngươi trở về, trở mặt không nhận, ta tìm ai nói lý đây? Không ngờ tiểu tử này cẩn thận như vậy. Chi bằng ta cùng hai người các ngươi ký kết khế ước chủ tớ. Ai? Ta đường là tứ đại tu tiên thế gia. Sao có thể tùy tiện trở thành nô bộc của người khác? Đây không phải là đệ nhất thế gia Giang gia chủ sao? Vậy mà kinh động đến hắn rồi. Đúng vậy, Giang gia chủ giá đáo, thất lễ vì không nghênh đón từ xa. Bái kiến Giang gia chủ. Người này tu vi thâm hậu không lường được. Gia chủ, Cửu trưởng lão, vết thương này không nhẹ. Đa tạ Giang gia chủ xuất thủ tương trợ. Giang gia chủ, ngài là người đứng đầu trong tứ đại gia tộc, phải làm chủ cho chúng tôi. Người này tên là Lạc Phong, là đệ tử Tiêu Giao môn, cực kỳ to gan, cấu kết với Lý gia, muốn chúng tôi vương gia cúi đầu xưng thần. Người bớt ở đó mà đảo trắng thay đen đi. Chuyện này thì có liên quan gì đến Lý gia ta? Sao lại không liên quan? Đại ca ta Vương Long chính là bị trừ khử ở địa bàn của Lý gia các ngươi. Chắc chắn là các ngươi cùng với tiểu tử này làm đó. Vương tiểu thư, cẩn thận ngôn từ. Sao? Dám làm không dám nhận. Nếu không phải Giang gia chủ đến kịp thời, ta và Cửu trưởng lão đã phải ở địa bàn của Lý gia làm nô làm tớ cho người khác rồi. Giang gia chủ, xin ngài làm chủ cho Thánh Kiếm Tông của ta. Người này trừ khử tông chủ Thánh Kiếm Tông của ta, muốn Thánh Kiếm Tông chúng tôi thần phục. Giang gia chủ, xin hãy làm chủ cho Thánh Kiếm Tông của ta. Ngươi chính là đệ tử Tiêu Giao môn Lạc Phong. Có gì chỉ giáo? Ta nghe nói Tiêu Giao môn đã thu phục ba đại tông môn rồi. Tiêu Giao môn nên như thế nào ta vốn không nên quản, nhưng mà nhúng tay vào tứ đại tu tiên thế gia, có phải là giơ tay hơi dài rồi không? Giang gia các ngươi khi nào thì có thể thay mặt ba đại gia tộc khác nói chuyện rồi? Láo xược. Giang gia chủ đang nói chuyện, người dám ngắt lời. Tứ đại gia tộc chúng ta tất nhiên là theo Giang gia chủ là trên hết. Gia chủ cẩn thận, đứa trẻ này công pháp quái dị, có chút bản lĩnh trong người. Lão phu đại thừa đỉnh phong cũng không phải là đối thủ của hắn. Đoạn môn chủ, hôm nay ta sẽ thay mặt Tiêu Giao môn của các ngươi dạy dỗ tên nghịch đồ này. Công lực của Giang gia chủ đã đạt đến mức này rồi sao? Thật đáng sợ. Thằng nhãi Lạc Phong kia mà trúng một trưởng này của Giang gia chủ chắc chắn phải bỏ mạng. Một tia tàn hồn mà cũng có thể tránh được một trưởng này của bản tôn. Ngươi chỉ có chút bản lĩnh này thôi sao? Chán sống sao? Ta cho ngươi tọa nguyện. Ta vừa hay muốn tận mắt chứng kiến một chút gia chủ đứng đầu các gia tộc tu tiên rốt cuộc có bản lĩnh gì. Kiếm này tên là Trảm Thần, hoàng giai bát phẩm. Còn nắm đấm này của ta tên là Kỳ Lân Quyền, Kỳ Lân chí tôn. Quả nhiên là ngươi. Lần này cánh tay Kỳ Lân nhất định phải thuộc về ta. Xem chiêu. The film was translated and narrated by M. Mead. Mau đi, chạy mau. Từng tên một đều là đồ vô dụng, tham sống sợ bị mất mạng. Rốt cuộc ngươi là ai?
Ta là Giang Bình. Ta hỏi lại ngươi một lần nữa, ngươi là ai? Là công tử, thủ hạ lưu tình. Dù sao, hắn cũng là bá chủ của Giang gia ở Hạ Tu giới. Ngươi lấy mạng hắn trước mặt mọi người, sẽ bị toàn bộ Giang gia truy diệt. Tiền bối, hai tay khó địch bốn tay, được không bù mất. Ta hỏi lại ngươi một lần cuối cùng, rốt cuộc ngươi là ai? Nếu ngươi không nói, ta sẽ lấy mạng ngươi. Sư đệ, thật vô vị. Thi triển chút công phu mà đã bị ngươi phát hiện rồi. Diệp Dương, quả nhiên là ngươi. Không sai. Đến đây, ngươi đến trừ khử ta đi. Thân xác này của Giang Bình gánh vác khí vận của Hạ Tu giới. Ngươi hủy hoại thân xác này, ngươi cũng không phải được thần giới. Lấy mạng ta đi. Ngươi cho rằng ngươi bám vào người Giang Bình thì ta không làm gì được ngươi sao? Muốn lôi ta từ cơ thể hắn ra ngoài. Ngươi nằm mơ. Nếu cứ tiếp tục như vậy, biển ý thức của Giang Bình sẽ bị tổn hại. Thiên đạo đã cảnh cáo ta rồi. Nhưng ta thật sự không cam tâm. Sư huynh Lạc Phong, huynh đang làm gì phụ thân ta vậy? Phụ thân, sư đệ, Hạ Tu giới có thiên đạo áp chế, không thể phát huy toàn bộ thực lực. Ta ở thần giới chờ ngươi. Diệp Dương, ngươi cứ chờ đó, ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Ngươi tỉnh lại đi. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Rốt cuộc hắn đang nói chuyện với ai vậy? Cửu trưởng lão, tu vi của tiểu tử này quá khủng khiếp, cả Giang gia chủ cũng không phải là đối thủ của hắn. Vẫn là mau chóng rời đi thôi. Đi. Sư muội Giang Mạn, phụ thân của muội ấy. Phụ thân. Cha, người tỉnh rồi sao? Người dọa Mạn Nhi sợ rồi. Mạn Nhi, ta đang ở đâu đây? Ta nhớ ta đang ngồi thiền ở Giang gia, sao lại ở đây rồi? Giang gia chủ, ngài bị người khác nhập vào rồi. Cái gì? Người nói đùa gì vậy? Ta bị người khác nhập vào. Tu vi Giang Bình ta đã nhập hóa thần cảnh. Nhìn khắp cả Hạ Tu giới này, có ai có thể nhập vào ta? Chuyện này không phải ba lời hai lời có thể nói rõ được. Mạn Nhi, đi thôi, về nhà với cha. Cha, con muốn ở cùng sư huynh Lạc Phong. Con, thì ra ngươi chính là tiểu tử Lạc Phong sao? Ta phải đồ nhi của ta, Giang Vô Đạo và Giang Vô Yêu, đến Tiêu Giao môn đón Mạn Nhi. Ngươi ngăn cản thì cũng thôi đi, ngươi còn hãm hại Giang Vô Yêu. Ngươi có đặt Giang gia chúng tôi vào mắt không? Cái gì? Ta diệt trừ Giang Vô Yêu? Lời này từ đâu mà ra? Dám làm không dám nhận sao? Giang gia chủ, ta xin nhắc lại một lần nữa, ta không có lấy mạng Giang Vô Yêu. Sư huynh Lạc Phong, muội tin huynh. Con, gái lớn không giữ được mà. Tiểu tử này có gì tốt, đáng để con vì hắn từ từ đến vậy. Tiểu tử ngươi, Giang Vô Đạo đích thân nói với ta, Giang Vô Yêu bỏ mạng trong tay ngươi, lẽ nào lại là giả? Tốt lắm, Giang Vô Đạo tìm mọi cách muốn đẩy ta vào con đường này. Giang gia chủ, Giang gia chủ có nhận ra người này không? Không quen. Người này đã từng được Giang gia dùng cấm thuật hồi sinh. Giang gia chủ thật tinh mắt. Người này là các lão của Thánh Kiếm Tông, bị Giang Vô Đạo đoạt mạng. Lời này là có ý gì? Người hồi sinh hắn chính là Giang Vô Đạo. Hôm nay nếu ta không xuất hiện, hắn đã có thể có được cái giấy thông hành duy nhất vào mỏ khoáng này. Chỉ là một cái hỏa khoáng sơn bé nhỏ, Giang gia sao có thể để vào mắt? Sao lại dùng thủ đoạn ti tiện như vậy? Giang gia, các ngươi khẩu khí thật lớn. Nhiều người như vậy lại dám nói hỏa khoáng sơn mà ai cũng muốn có được, mà các ngươi lại không để vào mắt. Giang gia chủ, ngươi không để vào mắt Giang Vô Đạo chưa chắc đã vậy, còn có Vương gia chủ, Vương Long. Hai người nhà Vương đâu rồi? Sư tôn có cần con phái người đi đuổi không? Thôi đi, Vương Long bỏ mạng, không thoát khỏi liên quan đến Giang Vô Đạo. Về phần trừ khử Giang Vô Yêu, hãm hại ta, cũng là Giang Vô Đạo làm. Giang Vô Đạo không có lý gì lại làm như vậy. Nếu ngươi không tin
cứ việc triệu hắn ra hỏi cho rõ. Giang Vô Đạo, ta đang ở đại hội tỷ đấu, mau chóng đến đây cho ta. Lạc Phong thật giỏi, lần này đến lần khác phá hỏng chuyện tốt của ta. Chủ nhân, bây giờ không phải lúc nói những điều này, ta vừa mới nhận được tin Giang gia chủ cũng đã đến hiện trường đại hội tỷ đấu. Ngươi nói cái gì? Giang Vô Đạo, đến hiện trường sao phải đi, ta có chuyện muốn tìm ngươi. Vâng, sư phụ. Còn lập tức quay về. Chủ nhân, có muốn đến hiện trường đại hội tỷ võ không? Ta về chầu ông bà sao? Nhất định là Lạc Phong đã nói gì đó. Gia chủ chắc chắn không thể tùy tiện tin người khác. Ngươi không hiểu. Gia chủ, nếu như ở lại Giang gia không lộ diện, hắn còn tin ta. Bây giờ hắn ra rồi, lại gọi ta đến hiện trường đại hội tỷ đấu, rõ ràng là muốn đến hỏi tội. Đối phó Lạc Phong, ta có cách. Ngươi là ai? Ta dựa vào đâu mà tin ngươi? Ta là người của thần giới. Bây giờ ngươi đã hết đường rồi, không tin ta, ngươi còn có cách nào khác sao? Người của thần giới. Giang gia sở dĩ trở thành đệ nhất thế gia tu tiên là bởi vì Giang gia đời đời trấn thủ thiên môn. Giang gia trấn thủ thiên môn, chuyện bí mật như vậy, người này làm sao biết được? Được thiên đạo yêu ái, thiên phú tu hành dị bẩm, căn bản không xem các tông môn thế gia khác ra gì. Ngươi muốn ta mở thiên môn, nhưng từ trước đến nay chỉ có Giang gia chủ mới biết vị trí cụ thể của thiên môn. Ngươi quả nhiên là người thông minh. Ta có thể giúp ngươi trở thành Giang gia chi chủ. Chỉ cần mở thiên môn, thiên giới và hạ tu giới liền có thể thông suốt không trở ngại. Ngươi có thể tự do đến thiên giới, ta ở hạ tu giới cũng sẽ không bị thiên giới hạn chế. Thẳng lên thần giới, dù không có tu vi thần cảnh cũng có thể đến thần giới. Đương nhiên, viên thuốc này có thể nâng cao tu vi của ngươi đến thần cảnh. Chỉ cần mở thiên môn, Lạc Phong còn có Vương gia, ngươi có thể thu về làm của riêng. Đa tạ tiền bối, ta nhất định không phụ sự giao phó. Ta đợi tin tốt của ngươi. Chủ nhân, cẩn thận có bẫy. Ta đương nhiên biết, thiên hạ không có bữa trưa miễn phí, lợi dụng lẫn nhau mà thôi. Viên thuốc này rốt cuộc có lợi hại như vậy không? Tìm một người thử là biết. Giang Vô Đạo lâu như vậy còn chưa xuất hiện, hẳn là sẽ không đến rồi. Tiểu Hằng, ta đi Hỏa Khoáng Sơn trước, ngươi thay ta truyền lời cho Lý Vô Cực. Lời Lạc công tử nói là thật chứ? Đương nhiên, ta khi nào nói dối chứ? Ta nhất định đem lời nhắn nhủ đến lão tổ. Sư huynh Lạc Phong, muội muốn đi cùng huynh. Muội theo Giang gia chủ trở về trước đi, đợi huynh bận xong sẽ đi tìm muội. Ta ở Giang gia chờ ngươi. Theo ta về nhà, đi. Muội chờ huynh trở về. Công tử, mời theo ta đi Hỏa Quáng Sơn. Không phải chứ, hai người các ngươi còn đang hấp thu khoáng thạch lửa, ta đều hút không nổi nữa rồi. Không có đan điền, quả nhiên không được, dục tốc bất đạt. Đem công pháp luyện thể ta dạy ngươi, tiếp tục luyện lại đi. Vâng, sư tôn. Người nhà họ Lý đều đến đông đủ chưa? Tất cả mọi thứ bị cấm chế và nguyên rủa mạch đều đã đến đây. Lý Vô Cực, chuẩn bị xong chưa? Ta bảo vệ Lý gia nhiều năm như vậy, có thể giúp Lý gia giải trừ cấm chế, đây cũng là tâm nguyện cả đời ta. Tốt, bắt đầu thôi. Tiểu Hằng, lão tổ, Lý gia sau này giao cho con. The film was translated and narrated by M Media. Lão tổ. Kỳ quái, cấm chế trong cơ thể ta hình như biến mất rồi. Ta cũng vậy, thậm chí cảm giác tu vi đều tăng lên trong nháy mắt. Cấm chế của ta cuối cùng cũng phá rồi, thực lực cuối cùng cũng có thể tăng lên rồi. Cấm chế cuối cùng cũng được giải trừ, cấm chế của ta cũng được giải trừ. Cấm chế của chúng ta giải trừ rồi.
ta cũng giải trừ rồi. Cấm chế của ta được giải trừ rồi. Ta cũng vậy. Cấm chế của ta cũng được giải trừ rồi. Là lão tổ. Lão tổ hy sinh chính mình giúp chúng ta giải trừ cấm chế. Ngươi không nói cho ta. Giải trừ lý gia chúng ta, cấm chế trong cơ thể sẽ hy sinh lão tổ. Đây là Lý Vô Cực tự mình lựa chọn. Ngươi bây giờ đã là đại thừa bát trọng, cố gắng lên, đạt tới thần cảnh. Ngươi đến bảo vệ Lý gia, ta có thể sao? Đương nhiên có thể. Nhìn vào mặt mũi của Lý Vô Cực, ta cũng sẽ bảo vệ Lý gia các ngươi. Ngươi hay lắm, Giang Vô Đạo, lại dám bắt cóc sư muội. Cần ta giúp không? Không cần. Lý gia các ngươi vừa mới giải trừ cấm chế, cố gắng lên, củng cố tu vi. Thả ta ra. Giang Vô Đạo, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Đương nhiên là dùng muội dẫn Lạc Phong đến đây. Sư muội, chỉ cần ngươi nguyện ý gả cho ta, đợi sau khi ta triệt để nắm giữ Giang gia, biết đâu có thể đại phát từ bi, tha cho muội một mạng đi. Thật ghê tởm, uổng công cha ta tin tưởng ngươi như vậy. Muội dám đánh ta? Phụ thân ta và Lạc Phong sư huynh sẽ không bỏ qua cho người đâu. Ta dùng một chút thuật che mắt. Bây giờ muội vẫn là ở trong phòng thôi. Sư phụ e rằng không biết muội đã bị ta bắt rồi. Ta không ngại nói cho muội biết, mục tiêu của ta là Lạc Phong. Nơi này đã bố trí sẵn Khốn Long trận. Chỉ cần người tu luyện bước vào trận này, tất cả tu vi đều sẽ bị phong ấn. Thật nê tiện. Chỉ cần Lạc Phong dám đến, nơi này chính là nơi thân vong đạo tiêu của hắn. Còn về muội, đã thành người của ta, sư phụ tự nhiên sẽ gả muội cho ta. Muội trốn không thoát đâu. Dừng tay. Thằng nhãi danh, ngươi thật sự dám đến? Sư huynh Lạc Phong. Giang Vô Đạo, ngươi dám động vào Giang Mạn, hôm nay ta khiến ngươi hồn phi phách tán. Muốn hại Giang công tử, phải qua cửa của lão phu trước đã. Thì ra vương gia các ngươi cũng cấu kết với hắn. Chỉ dựa vào ngươi cũng muốn cản ta. Châu chấu đá xe, tu vi của Cửu trưởng lão đã đạt tới thần cảnh. Lạc Phong, ngươi không phải là đối thủ của hắn. Nơi này chính là nơi chôn thân của ngươi. Sư huynh Lạc Phong, huynh mau đi đi. Huynh đừng qua đây, mau đi đi. Muốn chạy, không có cửa đâu, mở trận. Cửu trưởng lão, hắn đã bị nhốt vào trong trận, tu vi toàn bộ đều mất hết. Lấy mạng hắn. Thằng nhãi danh, đi chầu ông bà đi, đừng mà. Sư muội, sư huynh Lạc Phong. Chuyện này không thể nào. Khốn Long trận là bí thuật của Giang gia, ngay cả gia chủ Giang gia bước vào cũng là mất hết tu vi. Còn có Cửu trưởng lão, hắn vừa mới uống thuốc tiến vào thần cảnh nhị trọng, sao có thể bị ngươi đánh một chưởng bỏ mạng chứ? Ngươi đừng qua đây. Ngươi đừng qua đây, ngươi không thể lấy mạng ta. Ngươi có gì mà không thể xử lý? Ngươi chỉ cần tha cho ta, ta sẽ nói cho ngươi biết là ai sai khiến tất cả chuyện này. Bỏ mạng đến nơi rồi, còn mặc cả với ta. Được, ta nói là một người của thần giới. Hắn nói để ta mở thiên môn, sẽ giúp ta trở thành gia chủ Giang gia. Gia chủ Giang gia, ta vẫn còn sống đây. Sư phụ sao người lại tới đây? Cha, Mạn Nhi, con bị người ta bắt đi ở Giang gia, là do cha sơ suất. Không sao. Phụ thân, người định xử trí hắn như thế nào? Đương nhiên là diệt trừ phản đồ. Sư phụ, là do con nhất thời hồ đồ, xin người tha cho con một mạng. Tàn hại đồng môn, sát hại Giang Vô Yêu, tự tiện dùng cấm thuật của bổn môn, bắt cóc Mạn Nhi, thông đồng với địch, tội không thể tha. Sư phụ, người thật sự muốn lấy mạng con sao? Lão phu Giang Bình hôm nay diệt nghịch đồ để chấn chỉnh môn phong, vậy thì đừng trách con vô tình. Các ngươi đều không đáng sống. Hắn bị làm sao vậy?
Tất cả các ngươi đều phải đi chầu trời. Láo xược. Ngươi, tên nghịch đồ này còn không biết hối cải. Không ổn rồi. Hắn, đây là triệu chứng tẩu hỏa nhập ma. Hôm nay, lão phu sẽ đích thân lấy mạng ngươi. Thuốc này là người thần giới đưa cho ta. Ta vừa mới ăn hết rồi. Tu vi tăng vọt. Các ngươi không ai là đối thủ của ta. Giang vô đạo, thiên hạ vô địch. Chỉ bằng ngươi, bán thần cảnh cũng xứng đánh với ta. Tốt, hôm nay lão phu sẽ dạy dỗ ngươi một trận. Xem chiêu. Chuyện gì xảy ra? Ngươi vậy mà có thể đỡ được chiêu này của ta, không tự lượng sức. Phụ thân, người không sao chứ? Đa tạ. Phụ thân, chuyện này là sao? Người là bán thần cảnh, vậy mà đánh không lại hắn. Đến đây đi, Lạc Phong, không phải ngươi rất kiêu ngạo sao? Hôm nay nhất định lấy mạng ngươi. Hôm nay các ngươi không ai đánh lại ta đâu. Chỉ cần ta động ngón tay sẽ khiến các ngươi tan thành mây khói. Không ổn rồi, hắn hoàn toàn bị nhập ma rồi. Dựa vào thuốc để nâng cao tu vi, vốn dĩ là tà đạo. Bây giờ ngươi còn nhập ma vô phương cứu chữa. Hôm nay ta sẽ thay trời hành đạo. Bớt nói nhảm. Hôm nay ta và ngươi không xong đâu. Quy linh quyền. Cái gì? Ngươi lại có thể cản được một quyền của ta, không đau không ngứa. Lạc Phong, ngươi chỉ có chút bản lĩnh này thôi sao? Bây giờ đến lượt ta. Cái này sao có thể? Tu vi của ta sao lại do gì ra ngoài? Cái này rõ ràng là vô địch thiên hạ. Ngươi căn bản không thể chịu nổi thuốc của thần giới. Tu vi có thể trong khoảnh khắc tăng không tệ, nhưng ngươi cũng sẽ chịu không nổi, bạo thể mà mất. Cái này không thể nào. Hắn nói sẽ giúp ta trở thành chủ nhân của gia tộc Giang. Hắn muốn ta giúp mở thiên môn. Sao hắn có thể đối xử với ta như vậy? Không. Đồ vô dụng. Vậy mà không làm hắn bị thương chút nào. Không sao, chỉ cần thiên môn vừa mở chính là kỳ hạn của ngươi. Sư muội, có người cấu kết với Giang vô đạo, mưu đồ mở thiên môn. Chuyện này không tầm thường. Ta biết người này là ai. Thần giới thần kiếm chí tôn Diệp Dương. Sao người biết được? Thật không dám giấu giếm. Hắn là nhắm vào ta mà đến. Giang gia chủ, ta có một việc muốn nhờ. Vừa rồi người cứu ta một mạng. Đứng lên nói chuyện. Ta biết Giang gia đời đời bảo vệ thiên môn, không được tự tiện mở ra, nếu không sẽ gây ra đại loạn cho hạ tu giới. Nhưng mà ta muốn trở lại thần giới, chỉ có thể mở thiên môn. Với tu vi của ngươi đã đạt tới thần cảnh, hoàn toàn có thể độ kiếp phi thăng lên đó mà. Thần kiếm chí tôn e rằng sẽ không để ta dễ dàng phi thăng thần giới. Độ kiếp phi thăng e rằng vẫn sẽ bị đánh xuống. Mở ra thiên môn bay thẳng lên thần giới là con đường duy nhất của ta. Không phải ta không muốn giúp ngươi, nhưng Giang gia chúng ta chỉ có sức mạnh bảo vệ thiên môn, chứ không có sức mạnh mở thiên môn. Ta có thể mở thiên môn, chỉ cần ông nói cho ta biết vị trí của thiên môn. Đợi ta bay lên thần giới, nhất định sẽ đóng thiên môn lại, sẽ không để lại cho hạ tu giới bất kỳ khổ não nào và biến động nào. Sư huynh Lạc Phong, vậy đợi đến khi huynh phi thăng thần giới rồi, huynh còn quay lại không? Đương nhiên. Đợi ta xử lý xong chuyện ở thần giới, sẽ về hạ tu giới tìm muội. Phụ thân, người giúp sư huynh đi mà. Còn gì người đó, giúp huynh ấy đi mà có được không? Được rồi, chuyện này không phải chuyện nhỏ. Đợi ta trở về Giang gia, hỏi 3 vị tiền bối ở thần giới, chúng ta sẽ quyết định sau. Đồng thời triệu hồi 3 vị chúng ta. Giang gia đã xảy ra đại sự gì? Mạo muội quấy rầy 3 vị tiền bối. Có một việc vãn bối vẫn luôn nghĩ không ra, vẫn muốn mấy vị tiền bối chỉ điểm cho. Chuyện gì nói nghe xem. Ba vị đã lâu không gặp. Ta là Thể Tu Chí Tôn. Ở thần giới các ngươi hẳn là đã từng nghe qua danh hiệu của ta, Kỳ Lân Chí Tôn. Kỳ Lân Chí Tôn, ngươi không phải đã lịch kiếp gặp nạn rồi sao? Ta bị người ám toán, bất đắc dĩ lưu lạc đến hạ tu giới,
Hiện giờ ta muốn mượn Giang gia các ngươi mở ra thiên môn, trở lại thần giới báo thù rửa hận. Thiên môn không thể tự tiện mở. Giang gia ta từ xưa đến nay bảo vệ thiên môn, tổ huấn không thể vi phạm. Đợi ta trở lại thần giới, sau này ta tiến cử 3 vị. Gặp thần đế thì sao? Cũng có thể cân nhắc. Vậy đi, nếu ngươi có thể tìm được vị trí thiên môn ở đâu, Giang gia chúng ta sẽ làm ngơ cho qua. Như vậy không trái với tổ huấn Giang gia. Yên tâm, chuyện này tuyệt đối không liên quan đến Giang gia, là do một mình ta, Lạc Phong làm. Sao ngươi biết nơi này là thiên môn? Những chuyện ta biết còn nhiều hơn ngươi tưởng tượng. The film was translated and narrated by M Media. Không ngờ nhanh như vậy hắn đã mở thiên môn. Bản tôn đã chờ đợi từ lâu. Ngươi một mình đến, ta còn tưởng rằng ngươi sẽ đi theo đám gà đất cuốn xanh cùng nhau đến chứ. Đối phó ngươi một mình ta là đủ. Thật sao? Sư đệ tốt của ta, giao ra cánh tay kỳ lân, trở về hạ tu giới của ngươi, lập lời thề vĩnh viễn không lên thần giới nữa. Ta còn có thể tha cho đệ một mạng. Lúc trước là huynh ám toán ta, ta mới bị huynh làm bị thương. Huynh cảm thấy bây giờ huynh có thể làm ta bị thương sao? Ta có thể khiến đệ thần hồn tiêu tán một lần, thì có thể làm lần thứ hai. Thân thể này của đệ, dù có được cánh tay kỳ lân, đệ có thể điều khiển được nó sao? Thân thể của ta có điều khiển được cánh tay kỳ lân hay không? Lát nữa huynh sẽ biết được. Ta cũng chuẩn bị chiêu thức mới cho đệ. Thần cảnh bát phẩm, long hành cửu thức, kỳ lân tí thứ tam thức, hư không. Sư đệ, đệ không có tiến bộ gì cả, vẫn là 3 chiêu kỳ lân quyền đó. Sao có thể như vậy? Kỳ lân tí thứ tam thức, vậy mà đối với huynh ấy không có bất kỳ tổn hại nào. Huynh mạnh hơn trước kia rồi. Sư đệ, là đệ quá yếu. Sao có thể? Quyền này của đệ ấy sao có thể làm ta bị thương? Huynh biết chiêu này tại sao gọi là hư không không? Đệ làm méo mó không gian. Không sai, muốn ép ta thì đừng trách ta nhẫn tâm. Sư đệ, xem đệ làm gì được ta. Đây là chiêu thứ tư mà ta ngộ ra được ở hạ tu giới. Kỳ lân tí đệ tứ thức, thôn thiên. Đệ, sao có thể đánh thắng ta? Người thua là đệ mới đúng. Lấy mạng huynh quá dễ dàng cho huynh rồi. Ta muốn huynh giống ta, ngã xuống chu thần nhai. Trùng tu ở hạ tu giới, đệ không thể đối xử với ta như vậy. Vậy lúc trước huynh đã đối xử với ta như thế nào? Sư tôn, sư huynh Lạc Phong, huynh không sao chứ? Chuyện của huynh xong rồi sao? Xong rồi. Sư tôn, không phải người nói muốn dẫn chúng ta từ thiên môn lên thần giới sao? Bây giờ người đóng thiên môn rồi, chúng ta làm sao lên được? Đúng, chúng ta muốn lên thiên môn. Chăm chỉ tu luyện, lịch kiếp phi thăng lên đi. Sư tôn, các người đều đến rồi sao? Giang gia đã phát thiệp mời định hôn sự của người và Giang Mạn. Chúng ta đương nhiên phải đến rồi. Mạn Nhi,
Sư huynh Lạc Phong. Vậy thì huynh có nguyện ý lấy muội không? Đương nhiên là huynh nguyện ý. Chuyện gì xảy ra vậy? Nên đến rồi sẽ đến thôi.